Phạm Nhi. Bái kiến giáo chủ. Tốt lắm. Cha, ở đây có một tiểu khất cái. Bảy ngày sau chính là kỳ khảo hạch của Thanh Vân Môn. Thanh Vân Môn là đệ nhất tiên môn của châu này. Tô gia chúng ta với tư cách là một trong tam đại gia tộc của Bình An Thành, lần này nhất định phải dốc toàn lực giành lấy xuất nhập môn, nghe rõ chưa? Rõ. rõ. Tần Phàm nghe nói hôm qua ngươi lại đem đồ ăn đến cho đại tiểu thư. Một tên tạp dịch như ngươi cũng không nhìn lại xem mình có thân phận gì, lại dám mơ tưởng bám víu vào cành cao như đại tiểu thư. Tống Thiên Đô, ngươi đừng có quá đáng. Còn dám cãi lại sao? 10 năm trước ngươi lưu lạc đầu đường xó chợ là đại tiểu thư tốt bụng thu nhận, cho ngươi miếng cơm ăn. Ngươi thật sự coi mình là cái thá gì sao? Đúng vậy. Đại tiểu thư chính là đệ nhất thiên tài của Bình An Thành chúng ta. Tuổi còn trẻ mà đã tu luyện đến tiên thiên cửu phẩm ở Bình An Thành này. Cũng chỉ có những tài năng trẻ như Tống sư huynh mới xứng đôi với đại tiểu thư. Nói đúng lắm, một kẻ phế vật đến cả linh căn cũng không có. Ngươi cũng xứng sao? Ta chỉ là cảm kích đại tiểu thư đã giúp đỡ ta vào lúc ta khó khăn nhất. Tuyệt đối không có ý nghĩ không an phận nào khác. Vậy sao? Chỉ cần ngươi chui qua háng của ta thì ta sẽ tin ngươi. Cút đi. Chỉ có thế thôi à? Đánh cho ta, đánh thật mạnh vào. Họ Tần kia, chỉ cần ngươi còn ở Tô gia, ta gặp ngươi một lần, sẽ đánh ngươi một lần. Gì? Tống Thiên Đô, hôm nay ngươi khinh ta nhục ta, sẽ có một ngày ta nhất định sẽ khiến ngươi phải trả giá gấp trăm lần. Năm trăm năm rồi, cuối cùng cũng có hậu duệ nhà họ Tần thức tỉnh xích huyết long đồng. Ngươi là ai? Đây là đâu? Nhóc con, đừng sợ. Đây là thế giới. Bên trong nhãn đồng của ngươi, còn ta tên là Long Tổ. Vì ngươi đã thức tỉnh xích huyết long nhãn, nên một luồng tàn hồn này mới thức tỉnh. Xích huyết long nhãn. Đúng vậy. Xích huyết long nhãn chính là thần nhãn đệ nhất thượng cổ, sở hữu uy năng vượt xa tưởng tượng. Vào thời đại đó, những người sở hữu đôi mắt này đều là những kẻ tung hoành thiên hạ hào kiệt tuyệt thế coi rẻ bát phương. Lợi hại vậy sao? Nhưng mà, con sinh ra vốn không có linh căn. Sao có thể chứ không? Không phải ngươi không có linh căn, mà là bao nhiêu năm tu luyện của ngươi linh lực tích tụ được đều bị đôi mắt của ngươi hấp thụ hết rồi. Hóa ra là vậy. Lão Tổ, con muốn biết những kẻ năm đó tại sao lại diệt môn Tần gia của con? Năm xưa, Tần gia cũng từng có thời kỳ vô cùng huy hoàng. Nhưng cùng với việc thức tỉnh hậu duệ có xích huyết long nhãn
ngày càng ít đi thực lực. Tần gia dần dần suy yếu. Điều này khiến cho những kẻ tâm hoài bất chính có cơ hội để ra tay. Mối thù này không báo. Tần Phàm ta thề không làm người. Con đường tu tiên chia thành tiên thiên cảnh, linh đan cảnh, động hư cảnh và tiên nhân cảnh. Kẻ sát hại cha ngươi năm đó tu vi cực cao, muốn báo thù thì không được nôn nóng. Nhưng hiện tại, Xích Huyết Long Nhãn đã hoàn toàn thức tỉnh, tu vi trước đây của ngươi sẽ được hoàn trả lại toàn bộ. Sau khi được Xích Huyết Long Nhãn cải tạo, linh lực của ngươi sẽ tinh thuần gấp trăm lần trước kia. Xích Huyết Long Nhãn có tổng cộng 3 tầng năng lực. Hiện giờ ngươi đang sở hữu năng lực tầng thứ nhất, gọi là hóa linh. Có thể biến dược liệu bình thường trở thành linh thảo cực phẩm. Đợi đến khi ngươi đạt tới linh đan cảnh thì có thể mở ra tầng thứ hai. Còn tầng thứ ba thì phải đợi đến khi ngươi đạt tới động hư cảnh. Tốt quá rồi. Có sự trợ giúp của những linh thảo này con có thể bắt đầu tu luyện bát môn độn giáp rồi. Bát môn độn giáp chính là tuyệt học đệ nhất của Tần gia ta. Muốn tu luyện môn công pháp này bắt buộc phải có thể chất cường tráng. Một khi tu luyện thành công, có thể vô địch trong cùng cảnh giới, thậm chí có thể vượt cấp giết địch. Muốn trở nên mạnh mẽ hơn phải tìm một môn phái lớn để làm chỗ dựa. Thanh Vân Môn chắc chắn là lựa chọn tốt nhất. Trước đó mình phải đổi một ít linh thạch chuẩn bị cho thật tốt. Trưởng quầy, tôi muốn cầm cố một ít thảo dược. Nhóc con, chỗ ta không thu đồng nát. Ông cứ xem trước đã. Linh thảo cực phẩm, Cửu Diệp linh trì. Không ngờ lại đúng là linh chi chín lá thật. Sức mạnh hóa linh này quả nhiên thần kỳ. Kim cang bồ đề, Bắc Hải cự linh sâm. Cha tiểu huynh đệ à, cậu lấy đâu ra mà nhiều linh thảo cực phẩm thế này? Công tử, những thứ này, vạn bảo lầu của tôi nhận hết. Mạnh trưởng lão, Tôi là chủ của nơi này. Những cây linh thảo này phẩm chất vô cùng tốt. Bổn tiệm sẵn lòng thu mua với giá cao. Ngài thấy thế nào? Tôi chỉ cần linh thạch. Đương nhiên là được. Tiểu huynh đệ đi thông thả nhé. Mình đã cố ý đi đường vòng rồi. Không ngờ vẫn bị theo dõi. Công tử đừng hiểu lầm. Tôi thấy công tử ra tay hào phóng. Chắc hẳn gần đây đã có được cơ duyên lớn gì đó. Chi bằng để tiểu nữ được mở mang tầm mắt. Cô nương sao lại nói vậy? Những thảo dược đó là do tôi lúc lên núi hái thuốc vô tình phát hiện ra thôi, không phải như cô nghĩ đâu. Nói bậy bạ. Linh thảo cấp bậc đó chỉ mọc ở các bí cảnh thượng cổ và cấm địa tiên môn. Có thể nói là ngàn vàng khó cầu. Một kẻ phàm phu tục tử như ngươi sao có thể dễ dàng tìm được chứ? Nếu cô nương đã không tin thì tôi cũng chịu thôi. Vậy để ta bắt ngươi lại, rồi lục soát người ngươi là biết ngay. Đây là hỏa độc. Ta tu luyện công pháp hệ hỏa, không cẩn thận bị hỏa độc phản phệ. Phải có băng phách tuyết liên mới giải được độc. Hóa ra đó là lý do cô nhắm vào ta. Nhưng mà, ta không hề có vật này. Nóng quá, khó chịu quá. Nhóc con, muốn hóa giải hỏa độc
không nhất thiết phải dùng băng phách tuyết liên. Vẫn còn cách khác. Tất nhiên rồi, Long tộc ta có một bí pháp song tu lão phu có thể truyền thụ cho ngươi. Nhờ vào sức mạnh điều hòa âm dương có thể hóa giải chất độc này. Song tu. Phải làm sao đây? Dù lúc nãy cô ta định cướp của mình nhưng dù sao đây cũng là một mạng người. Mà kệ vậy, tình thế cấp bách. Để cứu mạng cô, đành mạo phạm vậy. Cảm giác thật đặc biệt. Trong cơ thể người này sao lại có linh lực nóng rực và dồi dào đến thế? Vậy mà đã thăng lên tiên thiên ngũ phẩm. Công pháp này, quả nhiên lợi hại. Lệnh bài của Thanh Vân Môn. Cô ta hóa ra là người của Thanh Vân Môn. Đồ dâm tặc. Chiếm hời của ta xong mà muốn phủi mông bỏ đi sao? Đâu có dễ dàng như vậy. Mình cũng xui xẻo quá đi. Không những chẳng cướp được gì, lại còn bị tên khốn đó chiếm hời. Mặt mũi nào mà nhìn ai nữa đây? Sao có thể như vậy? Hỏa độc trên người mình vậy mà đã được giải rồi. Bát môn độn giáp cửa thứ nhất. Khai môn. Mở. Thành công rồi bát môn độn giáp. Quả nhiên uy lực kinh người. Tần Phàm. Một tên tạp dịch như người lén lén lúc đứng trước đá thử nghiệm định làm cái gì đây? Ta thấy cái tên phế vật này chắc là bị chúng ta đánh cho ngốc luôn, rồi muốn trổ tài trên đá thử nghiệm này để chúng ta phải nhìn hắn bằng con mắt khác sao? Ta đã nói với ngươi rồi, chỉ cần ngươi còn ở lại, Tô Gia thấy ngươi một lần là đánh ngươi một lần. Anh em đầu phế đôi tay đó của hắn cho ta. Dừng tay. Các người đang làm gì thế? Đại tiểu thư, người cuối cùng cũng đến rồi. Thằng nhóc Tần Phàm này, điên rồi, hắn chiếm cứ sân viện không cho chúng tôi tu luyện. Chúng tôi đã hết lời khuyên, ngăn không những không nghe, mà còn đột nhiên, nổi khùng đấm đá chúng tôi túi bụi. Đúng thế. Thằng nhóc này, Còn nói cái gì mà hắn là người của đại tiểu thư nói là chúng tôi không dám làm gì hắn đâu. đại tiểu thư người xem này, cánh tay này của tôi chính là bị hắn đánh bị thương đấy. Xin đại tiểu thư, hãy làm chủ cho chúng tôi. Gan lớn thật đấy. Chỉ là một tên tạp dịch hèn mọn mà dám đả thương người của Tô Gia như thế này sao? Đúng rồi. Không coi quy tắc của Tô Gia ra gì cả. Đại tiểu thư không phải như vậy đâu. Tôi còn chưa chạm vào hắn nữa là hắn tự giả vờ đấy. Đủ rồi Tần Phàm, đến nước này rồi mà ngươi vẫn còn ngoan cố không chịu hối cải sao? Ngươi có biết Tống Thiên Đô này chính là đệ tử nòng cốt tham gia kỳ kiểm tra của Thanh Ngọc Môn lần này. Ngươi đã đánh hắn bị thương. Nếu làm ảnh hưởng đến việc hắn tham gia kiểm tra, ngươi có gánh vác nổi không? Vậy ý của Tô đại tiểu thư là dù rõ ràng biết người sai là hắn, chỉ vì tôi là một phế vật không có linh căn, nên đáng bị người ta tùy ý nhục mạ chà đạp không thương tiếc. Đến cả tư cách phản kháng cũng không có sao. Tống sư huynh tuổi còn trẻ mà đã đạt đến tiên thiên lục phẩm, đó chính là trụ cột tương lai của Tô phủ chúng ta. Người cũng không tự soi gương nhìn lại mình đi, loại như người mà cũng đòi so với Tống sư huynh sao? Tần Phàm, ta đang định tìm ngươi đây. Đây là bánh quế hoa ngươi gửi đến hôm qua.
Còn cả chiếc vòng tay này nữa, là món quà ngươi tặng ta vào ngày sinh nhật 18 tuổi. Giờ trả lại hết cho ngươi. Lúc đó ta nhận lấy những thứ này chẳng qua là thấy ngươi đáng thương thôi. Hy vọng sau này ngươi đừng có tự đa tình nữa. Ngươi và ta vốn dĩ là người của hai thế giới khác nhau. Tần Phàm. Đại tiểu thư, đây là quà tặng cô. Còn cái này nữa. Cảm ơn cô trong suốt thời gian qua đã quan tâm chăm sóc chúng tôi. Anh bị thương rồi. Không sao đâu. Lúc khuân vác hàng ở bến tàu tôi vô ý bị trầy xước thôi. Tiểu thư, cô vẫn là quá lương thiện, rồi cái thứ rách nát này mà vẫn còn giữ đến tận bây giờ. Ha ha ha. Cũng không nhìn lại xem bản thân mình là cái thá gì, mà cũng đòi tặng đồ cho đại tiểu thư. Tặng cái thứ rẻ tiền như thế này, không thấy xấu hổ sao? Nhóc con, ngươi cười cái gì? Ta cười. Chiếc vòng ngọc này vở rất hay. Chiếc vòng ngọc này vở hay lắm. Tần Phàm, ngươi điên rồi sao? Tần Phàm, còn không mau quỳ xuống dập đầu xin lỗi Tống Thiên Đô đi. Xin lỗi sao? Phải đó. Nể tình những năm qua, ngươi đã làm vài việc lặt vặt cho Tô gia. Ta có thể cho ngươi một cơ hội cuối cùng. Vậy thì thật là đa tạ đại tiểu thư rồi. Tần Phàm ta, tuy xuất thân thấp kém, nhưng cũng có cốt cách và tôn nghiêm của riêng mình. Bảo ta xin lỗi hạng người này, đúng là si tâm vọng tưởng. Tần Phàm, đồ vong ơn bội nghĩa. Ngươi đừng quên ban đầu là ai đã thu nhận ngươi mà cũng dám nói chuyện với đại tiểu thư như thế sao? Đúng vậy. Trước đây là Tô Phủ đã thu nhận tôi. Những ơn nghĩa này, tôi luôn khắc ghi trong lòng, thế nên tôi luôn hiểu rõ thân phận của mình, chưa từng dám có bất kỳ ý nghĩ phi phận nào. Nhưng kết quả, thứ nhận lại được lại là sự sỉ nhục ngày càng quá đáng của các người. Láo xược. Tần Phàm, gan ngươi lớn thật đấy. Dám ở đây ăn nói hàm hồ chống đối chủ nhân. Ngươi coi Tô gia là nơi nào mà để ngươi muốn làm gì thì làm sao? Nếu Tô Phủ đã không coi tôi là người thì kể từ hôm nay, Tần Phàm ta và Tô Phủ ân đoạn nghĩa tuyệt, không còn chút liên quan gì nữa. Chỗ linh thạch này đủ để trả lại ơn nghĩa của Tô Phủ đối với tôi suốt những năm qua rồi. Nhiều linh thạch vậy sao? 7 ngày sau, tại kỳ kiểm tra của Thanh Vân Môn, ta sẽ khiến tất cả các người phải hối hận vì những gì đã làm ngày hôm nay. Ha ha ha. Kiểm tra Thanh Vân Môn ư? Chỉ dựa vào ngươi sao? Tô đại tiểu thư, xin cáo từ. Tiểu thư, cô nhìn hắn kìa. Kệ hắn đi. Chuyện này là sao? Cái này không biết nữa, vừa nãy vẫn còn bình thường mà. Người này thế mà chỉ dùng một đấm đã làm nứt đá thử nghiệm. Tu vi e là đã đạt đến lục phẩm trở lên. Không thể nào, khắp thành bình an ngoài Thiên Đô và đại tiểu thư cô ra, không thể nào có cao thủ lục phẩm trở lên. Chẳng lẽ là Tần Phàm? Không sao có thể chứ. Thôi bỏ đi, có lẽ chỉ là mấy ngày nay sấm sét vô tình đánh trúng thôi. Mau nhìn kìa, đó chính là trưởng môn Thanh Vân Môn đạo nhân Thương Tùng, còn có Mạnh trưởng lão của đỉnh thần nữ thiên tài số 100 năm qua của Thanh Vân Môn. Sao lại là cô ấy? Cô ấy thế mà lại là trưởng lão Thanh Vân Môn. Bản tọa tuyên bố, kỳ sát hạch 10 năm một lần của phái Thanh Vân chính thức bắt đầu. Thử thách được chia làm 2 vòng. Vòng đầu tiên là kiểm tra tu vi. Muốn gia nhập phái Thanh Vân, chúng ta tu vi phải đạt đến tiên thiên ngũ phẩm trở lên. Các ngươi lần lượt bước lên, đặt lòng bàn tay lên cột đá. Cột sáng càng cao, chứng tỏ linh lực trong cơ thể các ngươi càng mạnh.
Đường Tuyết Y nhà họ Đường tiên thiên ngũ phẩm, đạt. Đường gia chủ, chúc mừng nhé. Tô gia chủ, ngài khách sáo quá. Tuyết Y từ nhỏ đã khổ luyện, nay có được thành tích này cũng coi như không phụ công sức bao năm qua. Tu vi cũng khá, tư chất thì cũng tạm tạm. Tống Thiên Đô nhà họ Tô tiên thiên lục phẩm, đạt. Người này khá đấy. Tư chất và tu vi cũng được coi là xuất sắc. Tô Nhu Nhu nhà họ Tô bái kiến Mạnh trưởng lão. Nhu Nhu đã ngưỡng mộ Mạnh trưởng lão từ lâu những năm qua, luôn coi Mạnh trưởng lão là tấm gương sáng trong lòng ngày đêm lấy. Mạnh trưởng lão làm chuẩn mực khổ công tu luyện, chỉ mong có một ngày có thể nhận được từ Mạnh trưởng lão vài phần chân truyền. Căn cốt tinh anh khí chất bất phàm, đúng là một mầm non tu tiên tốt. Khá lắm. Tô Nhu Nhu tiên thiên cửu phẩm. Tu vi của con là cao nhất trong số tất cả những người tham gia kiểm tra ở đây. Cô bé này quanh thân linh vận luân chuyển, nhìn qua là biết linh căn chi thể. Xem ra vị trí đứng đầu cuộc kiểm tra lần này đã xuất hiện rồi. Đúng vậy, không hổ là thiên tài số 1 của thành Bình An. Những người khác so với cô ấy như đom đóm so với vầng trăng sáng, thật là mờ nhạt. Chán thật. Sao lại gặp phải cô ta ở đây, xem ra hôm nay đành phải chuồn trước thôi. Sao hắn lại ở đây? Công tử sao vừa mới đến đã muốn đi rồi? Chẳng lẽ là có tật giật mình, sợ bị người ta phát hiện ra bí mật không thể tiết lộ nào đó? Trưởng lão Mạnh sao lại nói vậy? Ta chỉ tình cờ đi ngang qua đây thôi. Đã đến đây rồi thì lên chơi một chút đi. Tần Phàm, đây là Thanh Vân Môn hiện trường khảo hạch. Một kẻ bị nhà họ Tô đuổi đi như phế vật như ngươi, lên đây góp vui cái gì? Mau cút xuống cho ta. Ta cũng là người của thành Bình An, tuổi tác cũng phù hợp, dựa vào cái gì mà ta không được tham gia? Tần Phàm, ai cũng biết ngươi bẩm sinh không có linh căn, không thể tu luyện. Mau xuống đi, đây không phải nơi ngươi có thể đến. Tô gia chủ, người của ông thật là to gan lớn mật. Một tên tạp dịch không có linh căn mà cũng dám chạy đến nơi khảo thí này mà làm loạn. Đúng là chẳng coi quy định của Thanh Vân Môn ra gì cả. Người này đã rời khỏi Tô phủ, đã không còn chút liên quan gì tới nhà họ Tô nữa. Người đâu, đuổi hắn ra ngoài cho ta, đừng để ảnh hưởng tới vòng khảo hạch thứ 2. Dừng tay. Là ta bảo hắn lên. Sao? Các người có ý kiến gì à? Không dám. Mạnh sư muội, có chuyện gì vậy? Trưởng môn sư huynh, vẫn còn sót một người. Đừng làm mất thời gian nữa, cho hắn mau chóng kiểm tra đi. Cơ hội đã cho ngươi rồi. Nếu ngươi không vượt qua khảo hạch, ta sẽ lấy tội danh làm loạn buổi khảo hạch để trừng phạt, ném ngươi vào hậu sơn. Nghe nói buổi tối ở đó sẽ có đàn yêu thú xuất hiện, ăn thịt người không nhả xương. Ta đã nói gì rồi mà hắn đúng là một phế vật. Cứ nhất quyết đòi lên chứng minh bản thân, thật là làm trò cười cho thiên hạ. Thằng danh con, xem ngươi kết thúc thế nào. Tần Phàm, bây giờ ngươi xuống vẫn còn kịp đấy. Ta có thể xin giúp ngươi, miễn cho ngươi hình phạt. Một khi ta đã đứng ở đây thì tuyệt đối sẽ không dễ dàng bỏ cuộc. Dao động linh lực này thật đáng sợ. Chuyện này sao có thể chứ? Mạnh trưởng lão, pháp bảo này có phải hỏng rồi không? Tần Phàm hắn chỉ là một phế vật không có linh căn, sao có thể chứ? Ngũ phẩm,
Nhưng luồng linh lực dao động này sao lại mạnh đến vậy? Trưởng môn sư huynh, theo huynh thấy chuyện này rốt cuộc là sao? Đứa trẻ này trông có vẻ bình thường. Xem ra chắc là pháp bảo xảy ra vấn đề rồi. Tần phàm tiên thiên ngũ phẩm đạt. Thằng danh này sao có thể? Hóa ra hắn lại âm thầm luyện đến ngũ phẩm rồi. Gia chủ không cần nản lòng. Tần phàm hắn chắc chắn là gặp vận may cứt chó gì đó thôi. Không có gì ghê gớm đâu. Một tên tạp dịch như hắn, cho dù có tu luyện đến tiên thiên ngũ phẩm thì đã sao? Không có công pháp cao thâm hỗ trợ hắn vẫn chỉ là một phế vật. Đúng vậy. Trận thứ hai là kiểm tra thực chiến xem tôi dạy cho hắn một bài học thế nào. Chào cậu, tôi là Đường Tuyết Y. Tại hạ Tần Phàm. Sau đây bắt đầu vòng 2. Kiểm tra thực chiến. Tô Nhu Nhu nhà họ Tô xin chỉ giáo. Tốt lắm. Đệ nhất thiên kiêu thành Bình An, quả nhiên danh bất hư truyền. Khá lắm. Khả năng thực chiến của cô gái này quả nhiên cũng đứng đầu toàn trường. Gia chủ, lần này 2 suất của nhà họ Tô chúng ta coi như là nắm chắc trong lòng bàn tay rồi. Đó là đương nhiên. Tần Phàm, Đối thủ của ngươi là ta. Tống Thiên Đô ngươi đến đúng lúc lắm. Ta cũng đang định tìm ngươi đây. Tần Phàm à, đừng tưởng ta không biết ngươi vội vàng muốn gia nhập Thanh Vân Môn như vậy, chẳng phải là để dễ dàng tiếp cận đại tiểu thư hơn sao? Ta khuyên ngươi tốt nhất là đừng có mơ tưởng hão huyền nữa. Ta thấy ngươi đúng là bệnh không hề nhẹ đâu. Bỏ đi. Ta cũng chẳng buồn tranh cãi vô nghĩa với ngươi làm gì. Ân oán giữa ta và ngươi hôm nay sẽ kết thúc tại đây. Ha ha ha, xem ra ngươi vẫn chưa hiểu rõ khoảng cách giữa ngũ phẩm và lục phẩm rồi. Đừng nói là ngươi, ngay cả những thiên tài hàng đầu của Thanh Vân Môn cũng khó mà vượt cấp để chiến thắng đối thủ được. Tần Phàm, ngươi tu hành không dễ dàng gì. Ta khuyên ngươi nên sớm nhận thua đi. Nếu ngươi chịu cúi đầu nhận lỗi, phủ họ Tô ta có thể sắp xếp cho ngươi một chức giáo đầu. Đây không phải là cơ hội mà ai cũng có đâu. Ngươi nên biết tự lượng sức mình, đừng có mà chấp mê bất ngộ nữa. Chấp mê bất ngộ ư? Thật nực cười. Trong mắt Tô Nhu Nhu, ngươi Tần Phàm, ta mãi mãi chỉ là một con kiến hôi. Nhưng ngươi có biết kiến hôi cũng có chí lớn lay chuyển trời xanh. Hôm nay ta sẽ để cho tất cả mọi người ở thành Bình An biết rằng cái gọi là rào cản võ đạo chẳng qua chỉ là viên đá lót đường để ta leo lên đỉnh cao mà thôi. Thằng danh này, rốt cuộc vẫn còn quá trẻ con. Để xem lát nữa, ngươi bị đánh cho té ra quần thế nào. Thằng ranh này thật là không biết trời cao đất dày là gì. Đúng vậy, tiên thiên ngũ phẩm muốn chiến thắng tiên thiên lục phẩm gần như là điều không thể. Được thôi. Nếu ngươi đã muốn chết đến thế thì đừng trách ta độc ác. Xem ta đánh ngươi như chó chết trong vòng 3 chiêu đây. Thiên Đô, đừng nói nhảm với hắn nữa, ra tay giết quách hắn đi cho xong. chỉ cần thắng trận này 2 suất của Tô gia ta là chắc chắn rồi. Đánh chết hắn đi, đánh chết hắn đi. Sao nào? Vừa nãy chẳng phải kiêu ngạo lắm sao, sao bây giờ lại giống như một con chó nhà có tang nằm bẹp trên đất không dậy nổi thế này? Đừng vội. Vừa rồi chỉ là khởi động thôi. Chết đến nơi rồi mà còn cứng miệng. Giữa ngũ phẩm và lục phẩm, trong mắt người thường có lẽ là rào cản không thể vượt qua. Nhưng trong mắt Tần Phàm ta, chẳng qua chỉ là một lớp giấy mỏng có thể dễ dàng đâm thủng. Thằng ranh này, rốt cuộc định làm gì vậy? Tiếng gì thế này? Bát môn độn giáp vẫn tinh thần. Long hoàng nhất khiếu hám càn khôn. Đây là... Chỉ được cái làm màu. Hiền càng kiếm pháp. Môn thứ nhất mở.
này, sao có thể như vậy được? Tần Phàm lại có thể đánh bại được Tống Thiên Đô. Tần sư huynh, huynh lợi hại quá. Đây rốt cuộc là công pháp gì mà lại có uy lực kinh người như vậy? Tống Thiên Đô, ngươi còn nhớ trước đây ngươi đã sỉ nhục ta thế nào không? Tần Phàm, cầu xin ngươi, đừng mà. Tha cho tôi. Tha cho tôi đi. Đừng mà. Hôm nay ta sẽ phế bỏ tay chân của ngươi, để sau này ngươi không thể làm ác được nữa. Tần Phàm dừng tay. Tần Phàm, ngươi đã giành chiến thắng trong cuộc tỷ thí này rồi, thì nên có lòng nhân từ đánh kẻ. Chạy đi, không ai đánh người, chạy lại dừng tay đi. Ồ, lúc hắn sỉ nhục và chèn ép ta sao không thấy ông nói một lời công đạo nào? Giờ hắn thua ta, ông lại nhảy ra bảo vệ hắn. Ta nói lại một lần nữa, Tống Thiên Đô là người của Tô Phủ, ngươi không được động vào hắn. Vậy nếu ta cứ nhất quyết động vào hắn thì sao? Láo xược. Thằng ranh, đừng tưởng ngươi đánh bại được một tiên thiên lục phẩm là có thể muốn làm gì thì làm. Đây là Thanh Vân Sơn, không phải nơi để ngươi làm loạn. Trưởng lão có ý gì? Chỉ vì hắn là người của Tô gia sao? Đúng vậy. Tuy rằng thiên phú của nhóc con nhà ngươi tạm thời có thể lọt vào mắt xanh, nhưng so với Tô Nhu Nhu còn kém xa vạn dặm. Lão Phu đã quyết định nhận Tô Nhu Nhu làm đệ tử chân truyền. Tương lai, cô ấy chắc chắn sẽ là đệ tử nòng cốt của bản môn, còn Tô gia từ nay về sau cũng sẽ nhận được sự che chở của Thanh Vân môn. Tô Nhu Nhu bái kiến sư tôn. Không cần đa lễ, sau này đều là người một nhà rồi. Chúc mừng gia chủ. Kim trưởng lão là thủ tọa của giới luật đường. Tại Thanh Vân môn, chỉ dưới quyền trưởng môn Thương Tùng đạo nhân đại tiểu thư, có thể bái dưới trướng của ngài ấy, tiền đồ sau này thật không thể đong đếm. Đúng vậy. Sau này Tô gia chúng ta địa vị trên giang hồ chắc chắn sẽ lên một tầm cao mới. Biết đâu được sau này còn có thể trở thành đại tộc tu tiên, ha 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 ha. Tần Phàm, ngươi nghe thấy chưa? Tô gia có Kim trưởng lão che chở. Ngươi dám động vào ta thử xem. Cho dù ngươi có may mắn thắng ta một lần, thì đã sao nào? Phế vật, chung quy vẫn là phế vật. Tần Phàm dừng tay đi. Đừng vì một phút bốc đồng mà hủy hoại tiền đồ của bản thân. Tiền đồ sao? Tiền đồ của Tần Phàm ta từ trước đến nay luôn nằm trong tay của chính mình. Hôm nay ta nhất định phải phế bỏ kẻ này, cho dù là ai tới cũng vô dụng thôi. Thật là quá ngông cuồng. Kim trưởng lão, ngài phải đòi lại công đạo cho Tô gia chúng ta. Thằng ranh tìm chết. Cha, chúng ta có nên giúp hắn không? Bớt lo chuyện bao đồng đi. Lão Phu sẽ phế bỏ ngươi. Sư muội, muội có ý gì đây? Sư huynh, vì một tên đệ tử ngoại tộc của Tô gia, có đáng để huynh phải nổi trận lôi đình thế không? Tên nhóc này coi thường phép tắc, phá hoại môn quy của Thanh Vân môn chúng ta. Nếu không trừng trị nghiêm khắc, thì thể diện của Thanh Vân môn đặt ở đâu? Đều là người trẻ cả khí huyết bừng bừng. Tư thù cá nhân cũng là chuyện thường tình. Còn Tống Thiên Đô này, ta cũng có nghe danh qua hắn cậy thế. Tô gia mà tung hoành ngang ngược trong Bình An Thành. Tần Phàm hôm nay chẳng qua là nhất thời phẫn nộ nên ra tay hơi nặng, nhưng nếu vì thế mà phế bỏ tu vi của hắn thì thật là mất công bằng. Sư muội, rốt cuộc muội có ý gì? Chẳng có ý gì cả. Ta chỉ muốn nói cho huynh biết, Tần Phàm, Mạnh Tử Vi ta bảo vệ rồi. Sao Mạnh trưởng lão lại đột nhiên ra mặt bảo vệ Tần Phàm? Thế này lẽ nào trước đây họ có quen biết nhau? Tần Phàm thiên phú xuất chúng, ta quyết định nhận hắn làm thủ tọa đệ tử của mình. Cái gì? Không, chuyện này sao có thể chứ? Sao Mạnh trưởng lão lại nhận Tần Phàm làm đệ tử của mình? Nghe đồn, Mạnh trưởng lão luôn độc hành chưa từng nhận đồ đệ. Không biết có bao nhiêu đệ tử trong châu này đều muốn bái vào môn hạ của bà ấy, nhưng đều bị bà ấy từ chối cả. Sư muội, muội nói thật sao?
Những chuyện Mạnh Tử Vi, ta đã định, không ai có thể thay đổi được. Ngươi. Đúng rồi. Thân là trưởng lão Thanh Vân Môn, lại vì chuyện nhỏ nhặt mà tranh chấp còn ra thể thống gì nữa. Trưởng môn sư huynh. Không cần nói thêm nữa. Mạnh sư muội nói đúng, vì một kẻ phế vật mà ra mặt quả thực không phải là hành động sáng suốt. Trưởng môn, Tần Phàm dám sỉ nhục Tô gia ta trước mặt mọi người, mối thù này ta nhất định phải báo. Tân Phàm, ngươi xem chuyện này nên kết thúc thế nào? Ba tháng sau, chính là kỳ tam phái hội võ 6 năm một lần. Lúc đó cao thủ các phái Vân Tập Tinh Anh hội tụ. Chúng ta hãy ở trên lôi đài đó phân cao thấp. Nếu ta thua tùy ngươi xử trí. Còn nếu ngươi thua, trước mặt tất cả mọi người, hãy quỳ xuống dập đầu nhận lỗi với ta. Chỉ dựa vào ngươi sao? Tiểu tử không biết trời cao đất dày. Vẫn là quá bốc đồng rồi. Giữa ngũ phẩm và cửu phẩm chênh lệch tận 4 cảnh giới. Làm sao có thể chỉ trong 3 tháng ngắn ngủi mà vượt qua được? Được, ta đồng ý với ngươi. 3 tháng sau chúng ta sẽ đường đường chính chính đấu một trận. Sinh tử không oán trách. Tốt. Đến lúc đó bản tọa sẽ đích thân làm chứng cho hai người. Chuyện này đã quyết không được hối hận hay gây sự nữa. Kẻ vi phạm sẽ bị nghiêm trị theo môn quy. Chuyện đã đến nước này. Lão Phu sẽ để ngươi sống thêm 3 tháng nữa. Bổn tọa tuyên bố cuộc khảo hạch nội bộ Thanh Vân Môn lần này chính thức kết thúc. Các đệ tử cuối cùng vượt qua khảo hạch lần lượt là Tô Nhu Nhu Tần Phàm và Đường Tuyết Y. Đại hội võ thuật 3 phái 3 tháng sau đối với Thanh Vân Môn ta mà nói là vô cùng quan trọng. Cuộc hội võ lần này không chỉ là màn so tài kỹ nghệ giữa đệ tử các phái mà còn liên quan đến địa vị của Thanh Vân Môn chúng ta trong giới tu tiên cũng như danh dự. Ta hy vọng các con trong thời gian tới tăng cường tu luyện để đến lúc hội võ sẽ giành lấy vinh, quang về cho môn phái. Tuần lệnh trưởng môn chỉ dạy. Đứng lại. Ngươi định đi đâu thế? Vừa mới bái vào dưới trướng, thần nữ phong của ta đã muốn chuồn đi rồi sao? Sư tôn. Ấy da, người nói gì vậy chứ? Đệ tử vừa thấy mọi người tản đi, nên mới nghĩ là thu dọn hành lý của mình một chút, để còn sớm thích nghi với cuộc sống ở thần nữ phong. Tuyệt đối không có ý định chuồn đâu mà. Hả? Khéo mồm, khéo miệng. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau lại đây. Cởi quần áo ra. Hả? Người muốn làm gì? Con là người chính trực đàng hoàng, mà người đừng có làm bậy nha. Cậu đang nghĩ cái gì thế? Ta bảo cậu vào đó mà tu luyện. Đau quá. Tu luyện? Đây là công sức ta vất vả, tìm được hơn 10 loại linh thảo, bỏ vào trong bồn tắm này. Những loại linh thảo này, ta đã phải tốn rất nhiều công sức từ những nơi vô cùng nguy hiểm mới hái về được, chính là để giúp cậu có thể, trong thời gian ngắn, nâng cao tu vi. Không ngờ cô ấy lại vì mình mà tận tâm tận lực đến thế.
Này. Cậu đừng có mà nghĩ bậy. Bây giờ cậu đang là đệ tử của Mạnh Tử Vi ta. 3 tháng sau, nếu cậu mà thua làm ta mất mặt, ta sẽ không tha cho cậu đâu. Dược lực thật dồi dào. Đó là đương nhiên. Để hái được những linh thảo này, ta đã phải giết chết một con yêu thú lục giai đấy. Sao có thể như vậy được? Lượng dược lực lớn như vậy mà cậu lại hấp thụ hết sạch trong nháy mắt. Cậu là trâu mộng đấy à? Đa tạ sư tôn. Con đột phá rồi. Đột phá nhanh vậy sao? Cái thằng nhóc này rốt cuộc là quái thai từ đâu tới vậy? Thật đáng tiếc 3 tháng là thời gian quá ngắn. Nếu không thì với tốc độ tu luyện của tiểu tử này, biết đâu thực sự có cơ hội thắng. Sư phụ, nhiều linh thảo thế này thật lãng phí, hay là người cũng xuống đây ngâm mình đi? Nếu ngươi còn dám trêu ghẹo sư tôn nữa, ta sẽ đem ngươi vứt vào rừng yêu thú ở sau núi, để ngươi và lũ yêu thú hung dữ đó có một cuộc tiếp xúc thân mật. Còn nữa, chuyện trước đây ở ngoại ô thành Bình An đó, ngươi chưa nói với ai khác chứ? Sư tôn yên tâm, đồ nhi sẽ không hé môi nửa lời với người khác. Vậy thì tốt. Nếu như bị người khác biết được, vi sư sẽ cho ngươi nếm thử sự lợi hại của ta. Ở gần đỉnh Thần Nữ có một động phủ. 3 tháng này ngươi cứ ở đó mà tu luyện. Cho đến trước đại hội tam phái ngươi, hãy ở yên đó, không được đi đâu hết. Vậy còn sư tôn thì sao? Để ngươi không làm mất mặt vi sư, ta sẽ ra ngoài một chuyến nữa, để tìm cho ngươi một ít linh thảo tiên dược có thể nâng cao tu vi và pháp bảo bí tịch. Cây cửu u huyễn long thảo này chính là vua của các loài linh thảo, sau khi uống vào có thể khiến thể chất của ta thay đổi hoàn toàn, thoát thai hoán cốt. Ta đã ẩn nhẫn bấy lâu nay cũng chỉ vì khoảnh khắc này. Nhóc con, thể chất của ngươi vốn dĩ đã không hề yếu. Chỉ cần ngươi uống thêm cây cửu u huyễn long thảo này, ngươi có thể tu luyện thành vô cấu chi thể trong truyền thuyết. Vô cấu chi thể? Đúng vậy, một khi luyện thành thể chất này, không chỉ có thể thủy hỏa bất xâm, vạn độc bất xâm, đồng thời tốc độ tu luyện cũng sẽ thăng tiến vượt bậc. Sư muội nghe nói trong kỳ hội võ ba phái lần này có không ít cao thủ xuất hiện, mấy anh em sư huynh đệ chúng ta đều trông cậy cả vào muội có thể giúp chúng ta trong kỳ hội võ này được nở mày nở mặt. Hội võ ba phái, ta nhất định phải thắng hạng nhất, chắc chắn thuộc về ta. Đó là lẽ. Đương nhiên, Tô sư tỷ vốn đã là tiên thiên cửu phẩm, nay lại luyện thành Thái Hư thần công của Kim trưởng lão, dưới cảnh giới linh đan, tỷ ấy chính là vô địch đệ, và Giang sư huynh đều sẽ nghe theo sự chỉ dẫn của Tô sư tỷ. Tên Tần Phàm đó thật là không biết lượng sức mình, dám đặt ra cái gì mà. Ước hẹn 3 tháng với Tô sư tỷ, đúng là lấy trứng chọi đá tự chuốc lấy nhục nhã. Đây là Hai vị sư đệ, các đệ thấy cuộc tỷ thí tam phái lần này thế nào? Nghe nói, Thần Hỏa giáo xuất hiện một đệ tử thiên tài, tuổi còn trẻ mà đã đột phá đến linh đan cảnh. Cuộc tỷ thí lần này e là tình hình không ổn rồi. Mộc huynh không cần quá lo lắng. Ta đã cho Nhu Nhu dùng Kim Nguyên đan, nếu không có gì bất ngờ 3 tháng sau chắc chắn sẽ bước vào linh đan cảnh. Đến lúc đó, trong cùng cảnh giới, không ai là đối thủ của con bé. Thiên phú của con bé quả thực rất xuất chúng, trừ khi có thánh thể xuất hiện. Nếu không thì...
Đây là thánh thể thức tỉnh mới, có thiên tượng dị biến này. Lẽ nào Thanh Vân Môn chúng ta có đệ tử đã thức tỉnh thánh thể? Đây là Sương mùi đạo quang kia phát ra từ ngọn núi vô danh. không thể nào. Trong Thanh Vân Môn sao có thể có người dẫn động thiên tượng được? Chẳng lẽ con người đã đột phá đến động hư cảnh? Đi đến đó xem sao. Thành công rồi. Tự do tự tại, hòa hợp tự nhiên. Hóa ra đây chính là vô cấu chi thể, quả nhiên thần kỳ. Tần Phàm, là ngươi. Tần Phàm, sao anh lại ở đây? Tô Nhu Nhu, câu này đáng lẽ tôi phải hỏi cô mới đúng chứ. Kỳ hạn 3 tháng vẫn chưa tới, cô đến đây làm gì? Thằng ranh kia, bớt giả nai ở đây đi. Chúng ta đến để bái kiến tiền bối. Lạ thật, tiền bối đâu rồi nhỉ? Tiền bối? Sao tôi nghe chẳng hiểu gì vậy? Mọi người đang nói cái gì thế? Hậu bối Tô Nhu Nhu vô tình nhìn thấy dị tượng đất trời do tiền bối gây ra, trong lòng vô cùng ngưỡng mộ, nên mới mạo muội xông vào đây, không hề có ý mạo phạm, mong tiền bối thứ lỗi. Mong tiền bối thứ lỗi. Lẽ nào tiền bối đã đi rồi? Nhưng trên đường chúng ta vừa đi tới không hề thấy ai cả. Vị tiền bối này tu vi thâm sâu khó lường, có lẽ là cố ý không muốn để chúng ta nhìn thấy. Tôi nghĩ mọi người nhầm rồi. Ở đây không có ai khác, chỉ có mỗi mình tôi thôi. Hừ, vậy ý cậu là dị tượng vừa rồi là do cậu gây ra sao? Một đệ tử bình thường chỉ có tiên thiên ngũ phẩm mà cũng dám mạo danh tiền bối của Thanh Vân Môn chúng ta sao? Không soi gương lại xem mình là ai à? Tần Phàm, không ngờ anh lại trở nên hám hư danh như vậy. Thật là đáng thương. Kỳ hạn 3 tháng sắp đến rồi. Lúc đó tôi nhất định sẽ không nương tay. Hy vọng anh đừng có sợ hãi mà bỏ chạy. Yên tâm, tôi nhất định sẽ đến đúng hẹn hư. Thằng ranh, lo mà rửa sạch cổ đi, chờ chết đi. Ra đây đi. Sư huynh Tần, muội không cố ý nghe lén đâu. Chỉ là Vừa nãy, tại sao huynh không giải thích với họ? muội nghe thấy hết rồi sao? Sư huynh Tần, huynh khiêm tốn quá rồi. Nếu là muội, nhất định phải cho bọn họ một bài học mới được. Đợi đến ngày đại hội võ thuật 3 phái, ta tự khắc sẽ chứng minh tất cả bây giờ. Nói mấy lời vô nghĩa này cũng chẳng để làm gì. Được rồi. Đúng rồi, Sư huynh Tần, lần này muội đến đây là mang đồ ăn đến cho huynh. Đây là bánh từ ngọc muội thích nhất, muội phải xếp hàng nửa ngày mới mua được đó. Huynh mau nếm thử đi. Có ngon không? cảm ơn sư muội. Mau nhìn kìa. Đó chính là đệ tử chân truyền của Kim trưởng lão Tô Nhu Nhu. Nghe nói ngày hôm qua, cô ấy đã đột phá thành công linh đan cảnh. Cái gì? Linh đan cảnh sao? Không ngờ, lại đột phá nhanh đến vậy. Thời hạn 3 tháng đã đến. Sao không thấy tên nhóc Tần Phàm đâu nhỉ? Còn phải nói sao, tên nhóc đó chắc chắn là nghe tin. Tô sư tỷ đột phá thành công, linh đan cảnh nên sợ đến mức hồn siêu phách lạc mà bỏ chạy mất rồi. Các người đừng có nói bậy. Sư huynh Tần không phải là hạng người như vậy đâu. Huynh ấy nhất định sẽ tới. Đợi huynh ấy tới rồi, nhất định sẽ cho các người biết tay. Chỉ là một tên đệ tử mới nhập môn, mà cũng dám làm loạn trước mặt ta sao? Đúng là tìm chết. Đệ tử Tô Nhu Nhu bái kiến sư phụ trưởng môn và 2 vị trưởng lão. Tốt lắm. Chỉ trong vòng 3 tháng ngắn ngủi mà từ tiên thiên cửu phẩm đã đột phá đến linh đan cảnh thiên phú bậc này,
cho dù là trong khắp giới tu tiên cũng là sự tồn tại hiếm có như lông phượng sừng lân vậy. Với thiên phú của Nhu Nhu, cuộc tỷ thí tam phái hội võ lần này chắc chắn sẽ giành được vị trí đầu bảng. Ha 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 ha. Bổn tọa Nhớ là 3 tháng trước, có một kẻ tên Tần Phàm đã lập ước hẹn tỷ thí với con bé sao hôm nay không thấy đâu nhỉ? theo ta thấy e là tên nhóc đó chắc 8 phần là không dám đến rồi. Tần Phàm tuyệt đối không phải hạng người tham sống sợ chết. Huynh ấy đang bế quan tu luyện, huynh ấy chắc chắn sẽ không nuốt lời. Hy vọng là vậy. Vốn dĩ tu vi của Tần Phàm đã chênh lệch rất lớn với Tô Nhu Nhu, nay con bé lại đột phá đến linh đan cảnh Tần Phàm, e là ngay cả một chiêu của con bé cũng không đỡ nổi. Ha ha ha, chư vị. Cuộc tỷ thi tam phái hội, võ 6 năm một lần, chính thức bắt đầu. Những người tham gia đại hội võ thuật lần này gồm có Thanh Vân Môn, Thần Hỏa Giáo và Vạn Kiếm Tông, các đệ tử trẻ tuổi của ba môn phái. Phần thưởng là người chiến thắng đại hội võ thuật lần này sẽ nhận được một thanh thượng phẩm linh kiếm và có tư cách tiến vào vô cực bí cảnh, tu luyện trong 1 tháng. Vô cực bí cảnh. Vô cực bí cảnh, cứ mỗi 6 năm mới xuất hiện một lần, linh khí đất trời bên trong đó, vô cùng dồi dào gấp trăm lần bên ngoài. Truyền thuyết kể rằng, tu luyện 1 tháng, trong đó tương đương với 10 năm tu luyện ở bên ngoài. lợi hại vậy sao? Đương nhiên rồi, nhớ năm đó, Mạnh trưởng lão chính là quán quân của đại hội võ thuật 3 phái khóa trước. Sau khi tiến vào vô cực bí cảnh từ linh đan cảnh tầng thứ nhất đã thăng lên, linh đan cảnh tầng thứ 5. Tô sư muội, chúc mừng muội trước nhé. Mấy kẻ bên Thần Hỏa Điện và Vạn Kiếm Tông chỉ là lũ tôm tép, căn bản không phải là đối thủ của muội. Nói đúng lắm, Tô sư tỷ thực lực phi phàm nhất định sẽ khiến chúng thua đến mức tơi bời hoa lá. Thanh Vân Môn, các người cũng ngông cuồng quá rồi đấy. Tu vi của Bùi sư huynh cũng là linh đan cảnh. Đại hội lần này chắc chắn sẽ quét sạch Thanh Vân Môn các người, để các người thấy ai mới là cường giả võ đạo thực sự. Ta thấy đệ tử Thanh Vân Môn các người đúng là năm sau kém hơn năm trước. Cứ đà này Thanh Vân Môn các người sáp nhập vào Thần Hỏa Giáo của ta cho rồi. À, ha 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 ha. Bùi lão quái, bớt cái giọng mỉa mai đó đi. Ông có đệ tử linh đan cảnh, lão phu cũng có. Đệ tử Thanh Vân Môn Giang Lâm Uyên. Thần Hỏa Giáo Bùi Vạn Quân. Người này chính là thiên tài số 1 của Thần Hỏa Giáo. Cao thủ linh đan cảnh. Bùi Vạn Quân. Tốt, ha ha ha. Thấy thế nào đệ tử Thần Hỏa Giáo của ta cũng khá ra trò đấy chứ. Đừng vội mừng quá sớm, cuộc thi mới chỉ bắt đầu thôi. Tô Nhu Nhu của Thanh Vân Môn. Cô chính là Tô Nhu Nhu. Đến đúng lúc lắm, chút nữa đánh bại cô xong, ta sẽ là người đứng đầu của kỳ hội võ 3 phái. Tuy chúng ta đều ở linh đan cảnh tầng thứ nhất, nhưng ta đã luyện thành Thái Hư kiếm khí. Cô căn bản không phải đối thủ của ta. Ồ, vậy sao? Chiêu trường Hồng Quán Nhật, hay lắm. Sao có thể như vậy được? Bùi sư huynh vậy mà lại thua rồi. Ta đã nói từ sớm rồi. Tô sư muội chính là cột trụ vững chắc của Thanh Vân Môn, phong thái này không hề kém cạnh Mạnh trưởng lão năm xưa. Con trai. Phụ thân. Cô gái này tuổi còn trẻ, mà đã nắm giữ được kiếm pháp đáng sợ, nhưng này tương lai thật sự tiền đồ vô lượng. Thần Hỏa Giáo ta thua rồi. Chúc mừng Thanh Vân Môn đã xuất hiện một kỳ tài hiếm có. Xem ra hội võ 3 phái lần này, vị trí quán quân đã rõ 10 rồi. Khá lắm nhóc con. Chỉ trong vòng 3 tháng ngắn ngủi, mà ngươi đã từ tiên thiên ngũ phẩm tu luyện, lên đến tiên thiên cửu phẩm. Tốc độ này, cho dù là ở thời thượng cổ, cũng cực kỳ hiếm thấy. Với thực lực hiện tại của ta, dưới linh đan cảnh tam trọng đều không phải đối thủ của ta. Hôm nay là hạn định 3 tháng Tô Nhu Nhu, ta tới đây. Lão Phu tuyên bố. Đường Tuyết Y của Thanh Vân Môn đến để khiêu chiến.
Đường Tuyết Y, cô không đùa đấy chứ? Chỉ dựa vào cô mà cũng muốn khiêu chiến Tô sư muội sao? Cô không phải đối thủ của ta. Bây giờ xuống đài vẫn còn kịp đấy. Tô Nhu Nhu, ta biết cô thực lực rất mạnh, nhưng cho dù là vậy, Đường Tuyết Y, ta cũng tuyệt đối không lùi bước nửa bước. Cô đang giúp Tần Phàm kéo dài thời gian sao? Tần sư huynh nhất định sẽ đến dự hẹn. Những gì huynh ấy đã hứa, chắc chắn sẽ thực hiện được. Tu vi của Tần Phàm chỉ ở tiên thiên cảnh đến đây cũng chỉ là nộp mạng. Chỉ là ta không hiểu tại sao cô lại phải làm vậy. Lẽ nào cô thích tên phế vật đó sao? Tần sư huynh không phải là phế vật. Thực lực của huynh ấy thâm sâu khó lường, chỉ là các người không nhìn thấy mà thôi. Vốn dĩ ta không muốn giết cô, nhưng cô lại ngoan cố như vậy đã chạm đến giới hạn của ta rồi. Kiếm này ta sẽ không nương tay. Cô nương này tuy tu vi không cao, nhưng dũng khí đáng khen thật đấy. Mạnh sư muội, cuộc tỉ thí đã kết thúc rồi. Tên đệ tử Tần Phàm đó của cô sao vẫn chưa thấy đến? Xem ra lần này cô thật sự đã nhìn lầm người rồi. Ha ha ha. Tần Phàm ơi Tần Phàm, cậu tuyệt đối đừng có đến. Với tu vi hiện tại của Tô Nhu, nếu thật sự ra tay cậu, chắc chắn sẽ chết. Tần Phàm tên phế vật này quả nhiên muốn làm rùa rụt cổ mà. Nếu đã không còn ai lên đài khiêu chiến nữa, lão phu tuyên bố hạng nhất của hội võ lần này là... Khoan đã. Kỳ hạn 3 tháng đã đến, Tần Phàm đến dự hẹn. Tần sư huynh. Huynh ấy rốt cuộc cũng đến rồi. Tên phế vật này là dám đến thật sao? Lẽ nào hắn không sợ chết sao? Tần sư huynh. Huynh không sao chứ? Không sao. Tần sư huynh muội biết ngay là huynh nhất định sẽ đến mà. Đi nghỉ ngơi trước đi. Tô Nhu Nhu, đều là đồng môn với nhau. Vậy mà cô lại ra tay tàn độc như thế. Trong thế giới tu tiên này thực lực mới là chân lý. Kẻ yếu chỉ có thể mặc người bắt nạt. Tần Phàm, ngươi đã có tâm trí này thì hãy lo lắng cho bản thân mình đi. Sư tôn đệ tử đến muộn rồi. Đã đến rồi thì hãy dốc hết sức mình. Yên tâm đi, vi sư sẽ đứng sau lưng con, bảo vệ con chu toàn. Đa tạ sư tôn. Nhưng, đây là ân oán cá nhân giữa đệ tử và Tô Nhu Nhu nên để đệ tử tự mình giải quyết. Tần Phàm, ta đã nói rồi. Chỉ cần hôm nay ngươi dám đến, ta nhất định sẽ không nương tay. Dù cho 3 tháng qua ngươi có khổ luyện quên ăn quên ngủ thế nào, trong mắt ta cũng chỉ là hạng chí thôi. Tô Nhu Nhu, cô quá coi thường người khác rồi. Trận chiến hôm nay, ta sẽ cho cô biết thế nào là núi cao, còn có núi cao hơn người giỏi, còn có người giỏi hơn. Đây là tiên thiên cửu phẩm. Sư huynh Tần. Huynh lợi hại quá. Cái gì? Lần trước gặp mặt, bản tọa nhớ hắn mới chỉ là tiên thiên ngũ phẩm thôi mà. Không ngờ chỉ trong 3 tháng ngắn ngủi, hắn đã đột phá đến tiên thiên cửu phẩm, tốc độ tu luyện thế này. Ái chà, đúng là thiên tư chắc tuyệt. Tiếc thật, tiên thiên cửu phẩm và linh đan cảnh nhất trọng tuy chỉ cách nhau một cảnh giới, nhưng về năng lực thực chiến lại khác biệt một trời một vực. Đây không phải là pháp bảo hay công pháp gì có thể bù đắp được. Tiên thiên cửu phẩm thì đã sao? Tô sư muội của ta chỉ cần khẽ động ngón tay là có thể bóp chết ngươi. Ô vậy sao? Tu vi của Giang Lang Uyên này rõ ràng là tiên thiên cửu phẩm mà. Vậy mà lại bị hắn giết sạch trong một chiêu. Thằng nhóc này chỉ trong 3 tháng ngắn ngủi lại có thể trưởng thành đến mức này. Không uổng công ta khổ tâm sắp đặt. Tần Phàm, ngươi tìm chết. Chuyện này sao có thể? Cái gì? Cái này, thằng nhóc này sao có thể sở hữu tiên thiên thánh thể chứ? Tự chữa lành thương tổn, không vướng bụi trần. Chẳng lẽ đây chính là truyền thuyết về vô cấu chi thể? Sao lại như vậy? Chẳng lẽ người hôm đó gây ra dị tượng thiên địa chính là ngươi? Tô Nhu Nhu, trên thế giới này không chỉ có mình cô là thiên tài đâu. Thiên phú của cô quả thực rất xuất chúng, nhưng đó không thể là lý do để cô chà đạp lên tôn nghiêm của người khác. Ngươi chỉ là một kẻ nô bộc của Tô phủ ta mà thôi. Vẫn chưa đến lượt ngươi dạy bảo ta đâu. Tô sư muội, đừng phí lời với hắn nữa. Một kiếm chém chết hắn đi. Một kiếm chém chết hắn đi. Đây là tầng thứ 3 của Thái Hư thần công. Nhu Nhu thiên phú kinh người.
đã tu luyện đến tầng thứ 3 của Thái Hư Thần Công cảnh giới hư linh huyễn sát. Cho dù thằng nhóc đó có sở hữu tiên thiên thánh thể dưới đòn tấn công sắc bén như thế này, cũng chắc chắn sẽ trở thành vong hồn dưới lưỡi kiếm thôi. Cẩn thận. Tần Phàm, Tiếc quá, một môn phái, không thể dung nạp hai thiên tài được. Biết trước thế này, bản tọa lúc đầu lẽ ra nên ngăn cản cuộc tranh đấu này. không thể nào. Hắn sẽ không chết dễ dàng như vậy đâu. Bát môn động giáp, môn thứ 3. Sinh môn. Ông, chuyện này không thể nào. Thắng rồi. Tuyệt quá, thắng rồi. Ta nhớ ra rồi. Đây là tuyệt học gia truyền của gia tộc họ Tần ở Trung Châu, Bát môn độn giáp. Bát môn độn giáp sao? Có thể chứ. Chẳng phải nhà họ Tần đã bị diệt môn rồi sao? Trưởng môn sư huynh, phải chăng huynh đang nói đến nhà họ Tần, một trong tứ đại gia tộc ở Trung Châu năm xưa? Chính xác. Không ngờ rằng nhà họ Tần vẫn còn huyết mạch lưu lạc, lại còn bái nhập vào Thanh Vân môn chúng ta. Mình thua rồi. Mình vậy mà lại thua sao? Không thể nào. Tiên thiên cửu phẩm vậy mà lại đánh bại được linh đan cảnh mình không phải đang nằm mơ chứ. Cô không phải thua tôi, mà là thua trước sự ngạo mạn của chính mình. Tần Phàm, anh không cần phải nói mấy đạo lý lớn lao đối với tôi. Thua thì cũng đã thua rồi. Tần Phàm chấp nhận thua cuộc. Lúc trước là tôi đã coi thường anh. Bết anh đừng có đắc ý. Tô Nhu Nhu tuy nhất thời thất bại, nhưng tuyệt đối sẽ không vì thế mà gục ngã. Đợi lần tới ta xuất quan, chúng ta sẽ phân thắng bại lần nữa. Được, tôi đợi cô. Kim sư huynh, thấy sao hả? Đệ tử của huynh thua rồi. Chỉ là một trận thắng thua thôi, không đại diện cho điều gì cả. Con đường tu tiên còn dài, ai mới là người cười sau cùng vẫn còn chưa biết được đâu. Thật không ngờ, đại hội võ thuật 3 phái lần này, vậy mà lại có kết quả như thế này. Lão Phu xin tuyên bố, người đứng đầu đại hội lần này chính là đệ tử Thanh Vân môn, Tần Phàm. Mạnh sư muội, chúc mừng muội. Muội đã nhận được một đồ đệ tốt. Tin rằng trong tương lai không xa, hắn nhất định sẽ vàng danh giới tu tiên. Các vị, đại hội võ thuật 3 phái 6 năm sau, chúng ta sẽ gặp lại. Cáo từ. Tiểu tử, đây là phần thưởng cho hạng nhất. Một thanh linh kiếm thượng phẩm và chìa khóa vào bí cảnh vô cực. Bí cảnh vô cực, 6 năm mới mở một lần. Nó ẩn giấu tại một nơi bí mật, chỉ có chiếc chìa khóa đặc chế này mới có thể mở được lối vào. Sau khi vào trong, ngươi chỉ có thể ở lại 1 tháng. Khi hết thời gian phải kịp thời trở ra. Nếu quá hạn không ra, thì sẽ bị sức mạnh quy tắc của bí cảnh giam cầm bên trong. Chỉ có thể đợi đến lần mở cửa sau. Đệ tử đã hiểu. Chúc mừng Tần sư huynh. Muội biết ngay mà huynh nhất định sẽ làm được. U Minh Điện mở, Quỷ Môn Dương cơ duyên thế gian ta nắm trọn, càn khôn nghịch loạn, lập hoàng tuyền vạn đạo, trầm luân ta xưng vương. Là người của U Minh Điện. Sao bọn họ lại tới đây? Là hắn. Chính là hắn. Đã giết chết cha mẹ ta. Sư huynh Tần. Không biết tự lượng sức. Tu vi của người này ít nhất là từ động hư cảnh trở lên. Hương Tùng Tử, vào Thanh Vân Châu ra đây. Bổn tọa có thể tha mạng cho các ngươi.
Thanh Vân Châu là bảo vật trấn phái của Thanh Vân Môn chúng ta. Sao có thể dễ dàng dâng cho kẻ khác? Cái lão già này ông chán sống rồi à? Trong giới tu tiên, hiện nay chưa có ai dám ăn nói với điện chủ đại nhân của chúng ta như vậy cả. Chẳng lẽ các hạ chính là điện chủ U Minh Điện Minh Đế? Hừ. Đã biết là bổn tọa còn không mau giao Thanh Vân Châu ra. Đừng đợi đến khi bổn tọa đại khai sát giới. Đến lúc đó, các ngươi không một ai sống sót nổi đâu. Thanh Vân Môn chúng ta và U Minh Điện của các ngươi, xưa nay nước sông không phạm nước giếng. Tại sao các ngươi lại hung hăng càn quấy, ép buộc cướp đoạt bảo vật trấn phái của ta? Bớt lời vô ích đi, bổn tọa cho các ngươi thời gian 1 tháng để suy nghĩ. 1 tháng sau, ta sẽ phái người đến lấy Thanh Vân Châu. Nếu các ngươi dám từ chối, bổn tọa sẽ san bằng Thanh Vân Sơn của các ngươi. Tìm chết. Sư tôn, không hổ danh là thiên tài số 1 Đông Châu, xem ra ngươi cách động hư cảnh không còn xa nữa rồi. Tần Phàm là đệ tử của ta, nếu ông dám đụng đến nó, cho dù ta phải trả giá bằng cả mạng sống, cũng phải khiến U Minh Điện các ngươi phải trả giá đắt. Hừ, nể mặt mạnh ra các người. Hôm nay bổn tọa tạm tha cho thằng danh này 1 mạng. Nếu nó còn dám khiêu khích bổn tọa nhất định sẽ giết chết nó. Tần Phàm, muốn báo thù cho cha mẹ cậu thì phải nghe lời tôi. Nhớ kỹ, bản tọa chỉ cho các người thời gian 1 tháng. Thông báo cho tất cả mọi người. 1 tháng sau, chuẩn bị ứng chiến. Rõ. Sư tôn, những lời con vừa nói là có ý gì? U Minh Điện là tông môn mạnh nhất ở Trung Châu. Không chỉ có Minh Đế, mà ngay cả tứ đại tà quân dưới trướng hắn đều có tu vi linh đan cảnh đỉnh phong. Nếu con thực sự muốn báo thù với thực lực của con, hiện tại vẫn còn xa mới đủ. Mối thù diệt tộc. Không đội trời chung người bảo con phải đợi thế nào đây? Bên trong vô cực bí cảnh, linh khí dồi dào, lại ẩn chứa vô số cơ duyên. Trong thời gian này, con hãy ở đó dốc sức tu luyện. Đợi khi tu vi của con lớn mạnh rồi, mới có tư cách đi báo thù. Đúng vậy, Tần sư huynh, những người đó quá đáng sợ, huynh nhất định đừng có bốc đồng. Ta hiểu rồi. Tần Phàm, hãy đặt chiếc chìa khóa trong tay con. Vào trong tháp, vô cực bí cảnh sẽ được mở ra. Vô cực bí cảnh vốn là một thế giới thu nhỏ. Bên trong ẩn chứa vô số cơ duyên, nhưng đồng thời cũng đầy rẫy hiểm nguy, sát cơ răng khắp lối. Chỉ cần một chút sơ sẩy, sẽ rơi vào cảnh vạn kiếp bất phục. Con phải nhớ kỹ, sau khi vào trong, tuyệt đối đừng chạy lung tung. Khi hết thời gian hãy lập tức quay về. Con đi đây. Hẹn gặp lại sau 1 tháng. Tần sư huynh, huynh nhất định phải về đúng hạn đấy. Muội chờ huynh. Mạnh sư muội, con không cần phải quá lo lắng đâu. Ta thấy tiểu tử này ý chí khá kiên định, tâm tính cũng rất trầm ổn. Chỉ cần cậu ta có thể bình an trở về từ bí cảnh, sau này sức mạnh của cậu ta sẽ là vô hạn. Hy vọng là vậy. Nơi này chính là vô cực bí cảnh. Tiểu tử vô cực bí cảnh này là một tiểu thế giới được một vị tiên nhân dùng thần thông vô thượng khai phá ra từ thời thượng cổ. Nơi này tự thành một phương trời đất. Linh khí ở đây vô cùng dồi dào. Yêu thú sinh sống tại đây ít nhất cũng từ lục giai trở lên. Lục giai? Vậy chẳng phải có thể nuốt chửng ta chỉ trong một miếng sao? Với tu vi hiện tại của ta, tốt nhất là đừng có chạy lung tung khắp nơi. Đúng vậy, phải tìm một nơi an toàn để vượt qua 1 tháng này một cách bình yên. Linh khí đất trời ở đây quả nhiên dồi dào.
Cứ theo tốc độ này tối đa 10 ngày, ta có thể đột phá linh đan cảnh và mở ra tầng thứ 2 của xích huyết long đồng. Ai đó? Công tử cứu mạng. Cô là ai? Ai đang đuổi theo cô? Ta là thành nữ của thần thủy cung Nguyệt Linh Tuyên. Lần này vào vô cực bí cảnh là để tìm kiếm cơ duyên nâng cao thực lực. Nào ngờ lại bị thánh tử của U Minh Điện nhắm vào rồi. Một trong 3 thế lực lớn ở Trung Châu Thần Thủy Cung. Hóa ra ngoài ta còn có đệ tử của các châu khác cũng vào đây rồi. Ngoan ngoãn giao bản đồ ra đây. Bản công tử có thể tha cho cô một mạng. Tu vi của tên này ở khoảng linh đan cảnh tầng thứ 3. Nếu đường đột giao thủ với hắn e là khó mà chiếm được thế thượng phong. Nguyệt cô nương, ta thấy cô rồi. Mau ra đây đi. Thứ trừ vô kỵ, ta muốn chỉ là tấm bản đồ trong tay cô thôi. Chỉ cần cô ngoan ngoãn giao nó ra, bản công tử tuyệt đối sẽ không làm hại cô. Rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt hử. Công tử chuyện hôm nay đa tạ huynh. Đúng rồi, vẫn chưa thỉnh giáo công tử quý tính đại danh sư thừa môn phái nào. Ta là Tần Phàm đến từ Thanh Vân Môn ở Đông Châu. Thanh Vân Môn, quả thực có nghe sư tôn nhắc đến. Chuyện ngày hôm nay Huyên Nhi ghi nhớ rồi. Sau này công tử đến Trung Châu Huyên Nhi nhất định sẽ tiếp đãi nồng hậu để báo đáp ơn huệ hôm nay. Huyên Nhi cô nương khách khí rồi. Chỉ là không biết tại sao kẻ vừa nãy lại đuổi theo cô. Còn nữa tấm bản đồ trong miệng hắn rốt cuộc là vật gì? Kẻ vừa rồi tên là Trử Vô Kỵ, là một kẻ ác ôn khét tiếng ở Trung Châu, tính tình tâm địa độc ác không từ thủ đoạn. Hắn sở dĩ nhắm vào tôi chính là vì thứ này. Đây là... Tấm bản đồ này là muội tình cờ có được. Bên trong có ghi chép về một kho báu. Nghe nói là do vị tiên nhân khai thiên lập địa này để lại. Trử Vô Kỵ chính là vì thứ này mới truy sát muội. Ý muội là trên này có ghi chép về bảo vật mà tiên nhân để lại sao? Chính xác. Tần sư huynh hôm nay đã cứu Huyên Nhi. Huyên Nhi nguyện cùng Tần sư huynh chia sẻ tấm bản đồ này. Ta cũng muốn xem thử bảo vật mà tiên nhân để lại này rốt cuộc trông như thế nào. Lạ thật, rõ ràng là ở đây. Tại sao lại không có gì cả? Đừng vội, xem kỹ lại bản đồ lần nữa đi. Trên tấm bản đồ này, vị trí có ký hiệu ngọn lửa chắc hẳn là chìa khóa để giải mã cơ quan nơi này. Đây là... Tần sư huynh, chúng ta thành công rồi. Xem ra mình đoán không sai. Ngọn lửa này quả nhiên chính là chìa khóa để giải khai cơ quan ở đây. Tần sư huynh, cái đó hình như là Thiên Nghịch Đan. Thiên Nghịch Đan. Đúng là đồ ngốc. Nguyệt sư muội, diễn xuất của muội ngày càng tinh tế rồi đấy. Ha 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 ha. Được rồi, xem thử trên người tên nhóc này có gì không đã. Xì, hóa ra là một kẻ nghèo kết sắc. Hừ. Kẻ đi ra từ vùng đất cằn cỗi như Đông Châu trên người cũng chẳng tìm thấy thứ gì tốt đẹp. Cộng thêm hắn vừa hay đủ 4 người. Hai người này rốt cuộc đang tính toán gì? Tại sao phải gom đủ 4 người? Nguyệt Linh Tuyên, cô đường đường là thánh nữ của Thần Thủy Cung, mà lại cùng Trử Vô Kỵ của U Minh Điện cấu kết làm bậy. Cô làm như vậy không sợ bị Thần Thủy Cung đuổi khỏi sư môn sao? Ta đúng là thánh nữ của Thần Thủy Cung, nhưng nơi này là vô cực bí cảnh. Các người có chết ở đây cũng sẽ không có ai nghi ngờ. Hơn nữa ai biết được là do ta làm chứ. Ta nhổ vào có giỏi thì quang minh chính đại đấu một trận đi. Đánh lén sau lưng thì có gì hay ho chứ. Hừ, nếu không phải sợ dẫn dụ yêu thú tới. Mấy người các ngươi
sao có thể là đối thủ của bản công tử. Hai vị sư huynh, việc gì phải tốn lời với chúng. Các người ra tay đi, sư phụ nhất định sẽ báo thù cho chúng ta. Nếu không phải vì bí pháp này cần phải hiến tế 1, 2, 3, 4 tu sĩ, bản công tử còn thật sự không nỡ giết cô đâu. Chữ vô kỵ, sĩ khả sát bất khả nhục, bỏ cái bàn tay bẩn thỉu của người ra, ha ha ha. Nếu các ngươi đã nôn nóng như vậy, bản công tử sẽ từ tế tiễn các ngươi lên đường. Cô chắc chắn bí pháp đó thật sự có thể tìm thấy thứ đó chứ? Hừ. Tứ linh hoàng tuyển quyết này của ta có thể tìm kiếm trong vòng 100 dặm mọi biến động của linh lực. Dù thứ đó có trốn kỹ đến đâu cũng không thoát khỏi cảm ứng của ta. Có điều bí pháp này, mỗi lần sử dụng đều cần phải giết 1, 2, 3, 4 tu sĩ. Quả thực hơi phiền phức. May mà có 4 tên ngu ngốc này tự mình dâng tận cửa để làm vật tế cho bí pháp. Cũng không uổng công, ta bỏ thời gian chế tạo ra viên thiên nghị đan giả đó. Hóa ra là vậy, thì ra bọn chúng lại có ý đồ này. Bớt lời đi, muốn giết thì cứ giết. Hai người các ngươi sẽ chết không tử tế đâu. Thực. Thằng ranh con, dám làm hỏng chuyện tốt của ta. Ngươi vậy mà không sao ư? Thủ đoạn vụng về như vậy thật sự cho rằng ta sẽ mắc mưu các ngươi sao? Ngươi rốt cuộc là phát hiện ra từ lúc nào? Ngay từ đầu, kể từ lúc gặp người ta đã nghi ngờ người rồi. Một tu sĩ linh đan cảnh như người sao lại đi tìm một người tu sĩ tiên thiên cảnh cầu cứu chứ? Hơn nữa tấm bản đồ đó cũng đầy sơ hở, rõ ràng là có người cố ý bày mưu. Tần Phàm, ngươi quả nhiên thông minh. Chẳng trách sư phụ bảo ta sau khi vào đây phải giết ngươi trước. Ồ, ngươi biết ta sao? Bản công tử phụng mệnh đến vô cực bí cảnh. Không chỉ để tìm bảo vật năm xưa, mà còn có một nhiệm vụ quan trọng hơn. Chính là tiêu diệt sạch lũ đệ tử tinh anh chính phái các ngươi, tất cả đều phải chết, không chừa một ai. Quả nhiên là phong cách của U Minh Điện. Tiếc thật đấy. Trong vô cực bí cảnh này, sự thông minh không cứu nổi mạng ngươi đâu. Ngươi đừng tưởng nhìn thấu quỷ kế của ta là có thể rút lui an toàn, chẳng qua để các ngươi được chết một cách rõ ràng mà thôi. Ha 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 ha. Đúng thế. Cái loại từ tông môn hạ đẳng như ngươi mà cũng dám ra vẻ trước mặt hai ta sao? Hai người bọn ta đều có tu vi linh đan cảnh. Bóp chết ngươi cũng giống như bóp chết một con kiến thôi. Ồ, vậy sao? Đạo hữu, huynh không phải đối thủ của hai kẻ đó đâu, mau đi đi nếu không sẽ không kịp nữa. Đúng vậy. Sau khi huynh ra ngoài, hãy đến Bạch Vũ Sơn Trang, ở Trung Châu, tìm sư phụ của chúng tôi là Hoàng Long Đạo Quân. Nói rằng chúng tôi bị người của U Minh Điện là Chữ Vô Kỵ và Nguyệt Linh Tuyên của Thần Thủy Cung hại rồi. Xin sư phụ, hãy báo thù cho chúng tôi. Muốn chạy sao không dễ thế đâu. Mau đi đi. Công tử mau chạy đi, chúng tôi sẽ chặn bọn họ giúp ngài. Chỉ dựa vào mấy người các ngươi mà cũng muốn chặn ta sao? Đúng là tự lượng sức mình. Nhóc con đến lượt ngươi rồi. Bát môn độn giáp cửa thứ 3. Tinh môn. Mở. Chuyện này sao có thể chứ? Có phải mình hoa mắt rồi không? Cậu ta vậy mà lại đánh bay kẻ có tu vi linh đan cảnh tầng thứ 3 như Chữ Vô Kỵ đi rồi. Chẳng phải Chữ Vô Kỵ là thiên tài lừng lẫy của Trung Châu sao? Tại sao hắn ta ngay cả chiêu này cũng không đỡ nổi? Người này rốt cuộc là ai? Nếu chuyện này truyền ra ngoài, e là cả Trung Châu sẽ chấn động mất. Nhóc con ngươi giấu giếm tu vi đúng không? Bản công tử làm sao có thể bại dưới tay một kẻ đến từ Đông Châu chứ? Ta đang định đi tìm các người để báo thù U Minh Điện đấy. Không ngờ ngươi lại tự mình dâng tận cửa. Rốt cuộc ngươi là ai? Ta là ai không quan trọng. Quan trọng là hôm nay chính là ngày tàn của hai người. Khoan đã, lẽ nào ngươi không muốn biết bọn ta đang tìm thứ gì sao? Ồ, cô bằng lòng nói cho ta biết à? Nói cho ngươi biết cũng chẳng sao. Thật ra lúc trước ta không hề lừa ngươi. Nơi này quả thực có bảo vật do tiên nhân để lại. Nếu ngươi giết hai người bọn ta cả đời này ngươi đừng hòng có được nó.
Đạo hữu đừng nghe cô ta nói bừa, mau giết bọn chúng đi. Đúng vậy, vị sư huynh này ta mưu mô xảo quyệt, cô ta sẽ không nói tung tích bảo vật cho huynh biết đâu. Tần sư huynh Huyền Nhi xưa nay luôn ngưỡng mộ kẻ mạnh. Chúng ta hoàn toàn có thể hợp tác. Không cần thiết phải liều mạng sống chết với nhau. Không chỉ vậy, Huyền Nhi còn sẽ trao thân mình cho sư huynh. Sau này Huyền Nhi sẽ là người của sư huynh. Sư huynh muốn làm gì cũng được hết. Những lời này nghe thì bùi tai đấy. Tiếc là Tần Phàm ta không ăn cái chiêu này đâu. Ngươi tìm chết. Phong Thiên Tháp Chấn. Cẩn thận. Phong Thiên Tháp Chấn. Ha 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 ha. Đừng phí sức vô ích nữa. Tòa Phong Thiên Tháp này là chí bảo của U Minh Điện chúng ta, chứa đựng sức mạnh phong ấn thượng cổ, đâu phải chỉ mấy người các ngươi là có thể phá giải được. Đây chẳng lẽ là một trong 6 đại ma bảo của U Minh Điện Phong Thiên Tháp? Dưới động hư cảnh tuyệt đối không có ai có thể cưỡng ép phá vỡ kết giới này. Mấy người các ngươi cứ ngoan ngoãn chờ chết đi. Xong rồi, chúng ta không ra ngoài được nữa rồi. Chẳng bao lâu nữa, bí cảnh vô cực này sẽ đóng lại. Các người cứ đợi mà từ từ bị nhốt chết ở đây cả đời đi. Chỉ tiếc là không thể tự tay giết chết mấy tên này. Tìm bảo vật vẫn quan trọng hơn. Cứ để chúng ở đây mà từ từ chờ chết đi. Phải làm sao đây? Ở đây đến cả nước và thức ăn cũng không có, chúng ta không trụ được lâu đâu. Chuyện đã đến nước này không còn cách nào khác. Mọi người hãy cứ tịnh tâm tu luyện đi. Biết đâu sẽ có người đến cứu chúng ta. Được. Chẳng lẽ người của U Minh Điện tới rồi? Mau mau đi thông báo cho trưởng môn. Đi thôi. Nơi này là nhà của con. Phạm Nhi chậm thôi nào. Vâng thưa cha. Ha ha ha. Cha. Mẹ. Phạm Nhi, tại sao con không báo thù cho chúng ta? Phạm Nhi, lẽ nào con nỡ nhìn chúng ta chết không nhắm mắt sao? Con. Phạm Nhi, cha mẹ chết thảm quá. Tại sao con không báo thù cho chúng ta? Đồ hèn nhát, con không phải Phạm Nhi của chúng ta. Không, không phải như vậy. Tiểu tử, đây không phải sự thật. Đây là tâm ma của con. Con phải tỉnh táo lại, dùng ý chí của mình để chiến thắng nó. Đây là giả thôi. Tất cả đều là ảo giác. Phá. Tiên thiên cửu trọng cuối cùng cũng phá kén. Thủy quang vừa hiện rực, sáng huyền hoàng. Chân nguyên hóa dịch, ngưng linh. Đang tinh tú chu thiên đều quy tạng. Thành công rồi. Cuối cùng mình cũng đột phá đến linh đan cảnh. Nhóc con may mà ngươi kịp thời hóa giải tâm ma. Nếu không e là tu vi này của ngươi tiêu tụng rồi. Vừa rồi đa tạ tiền bối đã kịp thời nhắc nhở, nếu không hậu quả thật sự khó lường. Thể chất của ngươi quá đổi mạnh mẽ, dẫn đến việc ngươi đột phá đến linh đan kỳ khó khăn hơn người thường rất nhiều. May mà đạo tâm của ngươi đủ vững vàng, cộng thêm linh khí nơi này dồi dào, mới giúp ngươi hóa nguy thành an. Tiền bối, hiện giờ con đã đạt đến linh đan cảnh tầng thứ nhất. Có phải có thể mở ra năng lực tầng thứ 2 của Xích Huyết Long Đồng rồi không? Đúng vậy, thử vận động đôi mắt của ngươi xem. Đây là năng lực tầng thứ 2 của Xích Huyết Long Đồng, mang tên Đoạt Linh Thuật. Này, một khi thi triển có thể dò tìm trong vòng nghìn dặm mọi dao động của linh lực. Đây chẳng phải là tứ linh hoàng tuyền quyết của chữ Vô Kỵ sao? Không. Cái này còn mạnh hơn bí pháp đó của hắn nhiều. Không chỉ có vậy, ngươi còn có thể thu nạp mọi pháp bảo vào thế giới đồng tử, bỏ qua mọi cấm chế phòng ngự,
của bản thân pháp bảo, biến pháp bảo của kẻ thù thành của mình. Thật sao? Vậy chẳng phải là con có thể thu phong thiên tháp của chữ vô kỵ vào trong mắt? Vậy là chúng ta có thể ra ngoài rồi. Báo! Trưởng môn, người của U Minh Điện tới rồi. Cuối cùng ngày này cũng đã tới. Chư vị U Minh Kiếm dã tâm sói làng, bao năm qua trong giới tu tiên tác oai tác quái, giết người vô số. Gần đây, chúng mưu đồ đoạt lấy chí bảo Thanh Vân Môn của ta. Thanh Vân Châu hành vi này, trời đất không dung tha. Hôm nay chính là lúc Thanh Vân Môn ta cùng đám ma tà ngoại đạo này quyết một trận tử chiến. Nếu có kẻ nhát gan sợ chết, bây giờ có thể rời đi. Lão Phu tuyệt đối không ngăn cản. Trưởng môn, thực lực của U Minh Điện này rất mạnh. Đệ tử thấy thay vì lấy cứng đối cứng, thật sự không phải là hành động khôn ngoan. Hay là chúng ta giả vờ đầu hàng, giao Thanh Vân Châu này ra, đợi đến khi chúng lơi lỏng cảnh giác, rồi mới đoạt lại sao? Đúng vậy. Trưởng môn Mạnh trưởng lão hiện đang bế quan đột phá động hư cảnh. Với thực lực hiện tại của chúng ta, mà đối kháng với U Minh Điện, e là sẽ tổn thất thảm trọng, thậm chí còn có nguy cơ diệt môn. Câm miệng, đệ tử Thanh Vân Môn xưa nay luôn lấy thay trời hành đạo làm nhiệm vụ của mình. Cho dù phải chiến đấu đến binh tốt cuối cùng, cũng tuyệt đối không thể làm chuyện tham sống sợ chết này. Hai người các ngươi lại hèn nhát đến thế sao? Trưởng môn nói đúng. Đệ tử Thanh Vân Môn ta, lẽ nào lại là hạng tham sống sợ chết? Chúng đệ tử nghe lệnh có, cùng ta giết ra ngoài. Rõ. Lão già Thương Tùng, chúng ta đến lấy Thanh Vân Châu đây, còn không mau đưa cho ta. Cút ra đây. Lũ tặc tử ma giáo đã đến đây rồi thì đừng hòng sống sót mà rời đi. Nghe ý của người là không muốn giao Thanh Vân Châu ra đúng không? Thanh Vân Châu là chí bảo của bổn môn, lẽ nào lại giao vào tay lũ ma giáo các người? Chúng ta dù có phải chết cũng sẽ quyết tử chiến với các ngươi đến cùng. Minh đế đại nhân lòng dạ từ bi, đã cho các ngươi thời gian 1 tháng để suy nghĩ. Nếu đã, các ngươi không biết điều như vậy. Vậy thì hôm nay, đừng trách bổn quân tâm độc thủ lạp. Lão già Thương Tùng Thanh Vân Môn của ngươi đã tận số rồi. Đừng vùng vẫy vô ích nữa. Ngoan ngoãn chịu chết đi thì còn giữ được toàn thây. Yêu tặc, xem kiếm đây. Mau ra tay, không để lại một ai giết. chết tiệt, lối thoát đã mở rồi. Nếu chúng ta không nhanh chóng thoát ra, thì sẽ bị kẹt chết ở đây. Chẳng lẽ chúng ta thật sự không ra ngoài được sao? Để tôi. Mở. Đây là phong thiên tháp. Xem tôi đập nát cái thứ này. Dừng tay. Tần huynh chỉ cần làm hỏng thứ này là chúng ta có thể ra ngoài rồi. Chớ có bốc đồng. Vật này là tiên thiên linh bảo. Muốn phá hủy nó không hề dễ dàng đâu. Vậy phải làm sao? Chỉ có một cách duy nhất. Đó là thu phục nó. Tần huynh đừng đùa nữa. Tòa tháp này đã nhận chủ rồi. Nếu cưỡng ép thu phục sẽ kích hoạt sức mạnh cấm chế bên trong, hậu quả thật khó lường. Thu. Cái này, sao có thể chứ? Phong thiên tháp lại. Chuyển động rồi. Đây chẳng phải là của U Minh Điện, một trong 6 đại chí bảo sao? Sao lại như vậy được? Thành công rồi. Kết giới biến mất rồi. Tốt quá rồi. Tần huynh làm thế nào mà làm được vậy? Lạ thật. Phong thiên tháp đâu rồi? Phong thiên tháp. Ở đây. Tiểu tử, chỉ cần nhỏ tinh huyết của ngươi lên pháp bảo này sẽ hoàn toàn thuộc về ngươi. Chúc mừng Tần huynh. Vừa có được một tiên thiên pháp bảo. Sao nào các người muốn đoạt bảo vật sao? Hắn vậy mà đã đột phá linh đan cảnh rồi. Người này thiên phú cực cao. Giờ lại có được pháp bảo như vậy. Thế hệ trẻ ở Trung Châu e là hiếm có ai có thể tranh phong với hắn nữa. Tần huynh đừng hiểu lầm.
Nếu không nhờ huynh chúng ta lúc này vẫn còn bị nhốt ở đây. Huynh là ân nhân cứu mạng của chúng ta, trừ phi ta lẽ nào lại làm ra chuyện vong ân bội nghĩa như đoạt bảo vật chứ? Đúng vậy, phong thiên tháp này tuy là bảo vật, nhưng mà chúng tôi tuyệt đối không hề có một chút lòng tham nào đâu. Tần sư huynh, chúc mừng huynh nhé. Tần huynh lần này đa tạ huynh đã ra tay giúp đỡ. Nếu không có huynh e rằng chúng ta khó mà rời khỏi cái nơi quỷ quái này. Huynh khách sáo rồi. Tần sư huynh, chúng ta phải đi rồi. Đợi huynh đến Trung Châu, nhất định phải đến Bạch Vũ Sơn Trang tìm chúng ta. Đến lúc đó chúng ta sẽ cùng uống rượu hàn huyên. Được, ta nhớ rồi. Thời gian không còn sớm nữa, các người mau ra ngoài đi. Tần huynh không đi sao? Ta còn chút việc riêng cần xử lý, các người không cần bận tâm, các người cứ ra ngoài trước đi. Vậy được. Vậy chúng ta đi trước. Tần huynh nhớ kỹ. Lối đi này sắp đóng lại rồi. Huynh nhất định phải quay về sớm đấy. Chư vị, xin cáo biệt tại đây. Cáo từ. Món nợ này đã đến lúc phải tính toán rồi. Tìm lâu như vậy cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Đây chính là Thiên Nghịch Đan. Đúng vậy. Nghe nói sau khi uống viên đan dược này, không chỉ tu vi tăng vọt, mà sau này tỷ lệ đột phá đến tiên nhân cảnh cũng sẽ tăng lên đáng kể. Ha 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 ha. Ta đã sớm biết ngươi sẽ ra tay cướp đoạt, cũng may ta đã có phòng bị từ trước. Trước khi vào vô cực, bí cảnh ta đã thắp hồn đăng ở Thần Thủy Cung rồi. Nếu ngươi giết ta, Thần Thủy Cung sẽ không tha cho ngươi đâu. Ha ha ha. Bớt hù dọa ta ở đây đi. U Minh Điện ta từ khi nào lại biết sợ Thần Thủy Cung các ngươi chứ? Hay lắm, thật là đặc sắc. Là ngươi. Không phải ngươi đã bị Phong Thiên Tháp của ta nhốt lại rồi sao? Sao có thể chứ? Phong Thiên Tháp? Ý ngươi là thứ này sao? Ngươi dám thu mất Phong Thiên Tháp của ta, ngươi làm thế nào vậy? Bớt nói nhảm đi. Giao Thiên Nghịch Đan ra đây, ta có thể cho hai người các ngươi được chết một cách thanh thản. Chử huynh, bây giờ không phải lúc nội chiến. Chúng ta hãy cùng liên thủ giết chết tên nhóc này trước đã. Muốn cái này sao tới mà lấy này. Thằng ranh con, lúc trước là bổn công tử sơ suất mới bại dưới tay ngươi. Hôm nay sẽ cho ngươi biết sự lợi hại của U Minh Điện. Bát môn độn giáp khai. Ngươi vậy mà đã đột phá đến linh đan cảnh rồi. Ngươi vậy mà đã đột phá đến linh đan cảnh. Ta và U Minh Điện các ngươi có mối thù không đội trời chung. Hôm nay ta sẽ giết ngươi để tế vong linh cha mẹ ta nơi chính suối. Phạm, ngươi không thể sao. Công tử tha mạng. Nếu ngài không giết ta, huynh nhi nguyện trung thành với ngài, trở thành nô bộc trung thành nhất của ngài. Lời của ngươi ta không dám tin thêm lần nào nữa. Cứ để dành xuống địa phủ mà nói đi. Ta có thể lập huyết thệ. Nếu ta làm trái tất sẽ bị trời phạt, thần hồn tan biến, vĩnh viễn không được siêu sinh. Sắp tới có lẽ ta phải đến Trung Châu báo thù. Có thêm một trợ lực dù sao cũng tốt hơn. Cho dù nữ nhân này không đáng tin nhưng có huyết thệ ràng buộc, tin rằng cô ta cũng chẳng dám dễ dàng làm loạn. Được thôi. Vậy ta tin ngươi lần cuối này. Đa tạ công tử. Nguyệt Linh Huyên, ta lấy thiên địa làm chứng, lấy tâm huyết làm thề. Từ nay về sau trung thành với Tần Phàm công tử, nếu có lòng riêng thần hồn tan biến, vĩnh viễn không được siêu sinh. Được rồi, ngươi có thể đi được rồi. Đợi khi ta đến Trung Châu tự khắc sẽ liên lạc với ngươi. Tuân lệnh. Nhóc con, cậu đúng là gan lớn thật đấy. Viên Thiên Nghịch Đan này vốn nổi tiếng là loại mảnh vừa phải chia ra uống từng đợt. Vậy mà cậu dám nuốt chửng luôn như thế.
Sao ông không nói sớm? May mà cậu có vô cấu chi thể. Nếu không thì vừa rồi đã nổ xác mà chết rồi. Không xong rồi, lối vào sắp đóng lại rồi. Mình phải ra ngoài ngay lập tức. Tần sư huynh, nếu huynh có thể ra muộn một chút thì cứ ra muộn nhé. Có lẽ chúng ta phải hẹn gặp lại ở kiếp sau rồi. Trưởng môn. Sư phụ, người không sao chứ? Chỉ với chút công phu mèo cào này của ông mà cũng đòi chống lại U Minh Điện chúng ta sao? Nếu biết điều thì mau giao Thanh Vân Châu ra đây. Muốn giết thì giết, bớt nói nhảm đi. Miệng còn cứng lắm. Giờ ta sẽ giết lão để xem cái miệng đó còn cứng được nữa không. Nhưng mà, tất cả dừng tay. Tất cả dừng tay lại cho ta. Là Mạnh trưởng lão bà ấy đã đột phá thành công rồi. Dừng tay hết lại cho ta. Muốn lấy Thanh Vân Châu thì phải bước qua cửa của ta trước đã. Chẳng qua cũng chỉ là một con nhóc vừa mới đột phá. Dựa vào sức một mình ngươi mà đòi chống lại U Minh Điện với bao nhiêu cao thủ thế này sao? U Minh Điện làm nhiều việc ác, ai nấy đều có quyền tiêu diệt. Hôm nay ta sẽ dùng thanh kiếm trong tay chém sạch lũ tà ma các ngươi, để thiên hạ đều biết uy nghiêm của chính đạo không thể xâm phạm. Tìm chết. Không hổ danh là Mạnh trưởng lão, thật là lợi hại. Mạnh sư muội đúng là thiên tài hiếm có. 14 tuổi đã đột phá tiên thiên cửu phẩm, 20 tuổi đã đạt đến đỉnh phong linh đán, cảnh đến nay vẫn chưa từng thất bại. Đây mới chính là thiên tài thực thụ. Chẳng qua chỉ là con thứ của Mạnh gia mà lại có thể tu luyện đến cảnh giới này. Mạnh Tử Vi, nể tình ngươi là người của Mạnh gia, hôm nay hai người chúng ta có thể tha cho ngươi một mạng. Chỉ cần ngươi giao ra Thanh Vân Châu, hai người chúng ta sẽ lập tức rời đi. Vậy thì thật tiếc, ta không có ý định tha cho các ngươi. Ngươi thật sự cho rằng hai người chúng ta không đánh thắng được ngươi sao? Trên con đường tu tiên, thứ so bì không chỉ có mỗi tu vi đâu. Đây chính là một trong lục đại pháp bảo của U Minh Điện Trấn Hồn Kỳ. Đây là của U Minh Điện, một trong lục đại pháp bảo Trấn Hồn Kỳ. Trưởng môn Trấn Hồn Kỳ là gì? Pháp bảo trong giới tu tiên được chia thành 6 phẩm cấp lần lượt là hạ phẩm, trung phẩm, thượng phẩm, cực phẩm và tiên thiên. Cuối cùng là thần phẩm Trấn Hồn Kỳ, là pháp bảo cấp tiên thiên của U Minh Điện truyền thuyết, kể rằng khi lá cờ này mở ra có thể áp chế tu vi của đối phương, khiến linh lực trong cơ thể đối phương lập tức ngưng trệ. Cho dù ngươi có bản lĩnh lớn đến đâu cũng không thể làm gì được. Vậy phải làm sao đây? Hóa ra U Minh Điện đã có chuẩn bị từ trước. Mạnh Tử Vi, mau chịu trói đi. Chưa có ai dưới trướng Trấn Hồn Kỳ mà cầm cự được 10 hiệp. Ha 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 ha. Tử tiêu kiếm khí. Phá. Ngươi vậy mà dưới sự ảnh hưởng của Trấn Hồn Kỳ vẫn có thể bộc phát ra kiếm khí mạnh mẽ đến nhường này. Ta đúng là đã xem thường ngươi rồi. Có thể ép ta phải dùng đến vật này, ngươi cũng đủ để tự hào rồi. Cái này lại là một pháp bảo cấp tiên thiên khác, Huyết Mãng Châu. Phá. Đây là Huyết Mãng Châu. Không sai. Viên châu này vốn là lấy tinh huyết của thiên niên huyết mãng
làm vật dẫn lại thêm sự trợ giúp của cửu U Minh Hỏa. Luyện suốt 49 ngày mới, thành con thiên niên huyết mãn đó, vốn dĩ tính tình tàn bạo, nuốt chửng vô số sinh linh oán khí trong cơ, hệ ngút trời. Tinh huyết, sau khi chết, lại càng chứa đựng hung sát vô tận. Mạnh Tử Vi, ngươi thật là vướng chân vướng tay. Vốn dĩ chúng ta còn muốn để cho ngươi một con đường sống, không ngờ ngươi lại tự tìm đường chết. Vậy thì đừng trách chúng ta không khách sáo với ngươi. U Minh Điện các ngươi thật là chịu chi quá nhỉ. Để đối phó với Thanh Vân Môn chúng ta mà lại lấy ra hẳn 2 món tiên thiên pháp bảo. Phải rồi, còn một chuyện nữa, quên chưa nói cho ngươi biết. Tên đồ đệ Tần Phàm đó của ngươi hắn, bây giờ đã ở dưới suối vàng, đợi để đoàn tụ với ngươi rồi. Ngươi có ý gì? Minh Đế đại nhân đã phái thánh tử tiến vào vô cực bí cảnh. Tên đồ đệ cưng đó của ngươi lúc này e rằng đã trở thành vong hồn dưới tay thánh tử rồi. Chết không thể nào chết hơn được nữa. Ha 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 ha. Không thể nào. Thánh tử có tu vi linh đan cảnh tầng thứ 3 hơn nữa, trong tay hắn còn có tiên thiên pháp bảo Phong Thiên Tháp. Chỉ dựa vào tên đồ đệ cưng đó của ngươi, sao có thể là đối thủ của hắn được? Ha ha ha. Tần Phàm chết rồi. Ta không tin. Tần sư huynh lợi hại như vậy, huynh ấy nhất định sẽ có cách để hóa nguy thành an. Ta giết chết các ngươi. Không ngờ, tu vi của ta lại đột nhiên tăng vọt lên nhiều như vậy. Cho dù là động hư, cảnh ta cũng có tự tin để quyết chiến một trận. Thanh Vân Môn, ta quay lại rồi. Thời gian gần đủ rồi. Đến lúc tiễn ngươi lên đường rồi. Chỉ dựa vào 2 người các ngươi mà cũng dám giao đấu với bổn tọa, sao đúng là không tự lượng sức. Cho ta thêm 5 năm nữa, ta nhất định sẽ giết ngươi. Tiếc là ngươi không còn cơ hội đó nữa đâu. Bổn tọa bây giờ sẽ tiễn 3 người các ngươi xuống dưới gặp cái tên nhóc con Tần Phàm đó a. Động tĩnh này, lẽ nào có người từ bên trong đi ra sao? Là Tần sư huynh. Tần sư huynh chưa chết. Không thể nào, sao hắn có thể sống sót mà đi ra từ nơi này được chứ? Tần Phàm. Lũ tặc già U Minh Điện các người quả nhiên thật sự dám tới. Nhưng vậy cũng tốt, đỡ mất công ta phải đi tìm từng đứa một để tính sổ. Đã đến đây rồi thì hôm nay đừng hòng rời khỏi đây mà còn sống. Nhóc con, Ngươi mạnh miệng thật đấy. Tần Phàm huynh không phải đối thủ của bọn chúng đâu. Nhân lúc còn kịp mau chạy đi. Đúng đó, Tần sư huynh đừng lo cho bọn muội. Đợi khi huynh tu vi thành tựu sau này hãy báo thù cho bọn muội. Thằng ranh, ngươi nghe thấy chưa? Bọn chúng đều đang khuyên ngươi chạy trốn đấy. Ngươi từ trong vô cực cảnh trốn thoát ra thì đã sao chứ? Cũng chỉ là thôi thóp mà thôi. Vậy sao? Tên thánh tử chó chết gì đó của các ngươi cũng từng nói những lời y hệt trước mặt ta. Có điều, hiện giờ hắn đã là một cái xác không hồn rồi. Không thể nào. Thánh tử thực lực cường đại. Chỉ bằng hạng như ngươi. Sách rét cho ngài ấy còn không xứng. Bớt ở đó nói nhăng nói cuội đi. Thằng ranh, ngươi tưởng tùy tiện bịa ra vài câu là bản tọa sẽ tin ngươi sao? Vậy các ngươi có nhận ra vật này không? Đây là Phong Thiên Tháp ngươi. Thằng ranh, ngươi thật sự đã giết thánh tử rồi sao? Thằng ranh, gan chó của ngươi cũng lớn thật đấy. Dám ra tay sát hại thánh tử của U Minh Điện chúng ta. Ngày hôm nay, dù có là Đại La Thần Tiên, giáng thế cũng không cứu nổi ngươi đâu. Đây là linh đan cảnh tầng thứ 6. Tần Phàm vậy mà có thể một mình đấu với 2 tên trưởng lão U Minh Điện. Chấn hồn kỳ phá. Huyết Mãng Châu. Phá. Tần sư huynh. Nhóc con, ta thừa nhận ngươi có chút bản lĩnh, nhưng cũng chỉ đến đây thôi. Đáng tiếc. Tần Phàm tuy tu vi tiến triển vượt bậc, nhưng pháp bảo của 2 kẻ này thật sự quá mạnh,
Chúng ta hoàn toàn không có cơ hội thắng. Chẳng lẽ đây thực sự là ý trời muốn diệt Thanh Vân Môn ta sao? Nhóc con, đừng vội, bổn tọa sẽ tiễn ngươi lên đường ngay đây. 10 năm rồi. Vì ngày hôm nay, ta đã chờ đợi suốt 10 năm. Cái này, Hôm nay, ta sẽ khiến lũ cẩu tặc các người phải nợ máu trả bằng máu. Bát môn độn giáp cửa thứ 6 cảnh môn. Mở. Đây chính là bát môn độn giáp của Tần gia. Thắng rồi. Huyết Mãng Châu. cẩn thận. Ta huyết mãng châu của ta. Huyết mãng châu của ta. Đúng là gặp ma rồi. Thằng ranh, rốt cuộc ngươi đã tu luyện tà thuật gì? Năm đó, khi các người giết cha mẹ ta có từng nghĩ sẽ có ngày hôm nay không? Cái gì? Cha ngươi là Tần Vân Đình. Ha ha ha. Thằng ranh cho dù giết ta thì đã sao? Trước mặt Minh Đế đại nhân, ngươi cũng chỉ là một con kiến hôi, có thể bị bóp chết bất cứ lúc nào mà thôi. Quên chưa nói với ngươi, cha mẹ ngươi đến tận bây giờ vẫn còn bị giam cầm trong vạn hồn phan, ha ha ha. Ngày đêm chịu đủ mọi đầy đọa. Cái cảm giác đó, cả đời này của ngươi cũng không thể nào thấu hiểu được đâu. Ha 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 ha, chết đi. Chúng đệ tử nghe lệnh, giữ tất cả bọn chúng lại, không được để sót một tên nào. Rõ. Chúng ta thắng, rồi cuối cùng chúng ta cũng thắng rồi. Tần Phàm huynh làm được rồi. Hôm nay, nếu không có huynh, hậu quả thật không dám tưởng tượng. Không. Thù của ta vẫn chưa trả xong. Ta phải đến Trung Châu, tiêu diệt U Minh Điện. Cha, mẹ, con thật vô dụng. Bao nhiêu năm qua, vẫn chưa thể báo thù cho hai người. Tần Phàm, con làm vậy đã tốt lắm rồi. Với thực lực của con, trong lứa trẻ, đã khó tìm được đối thủ. Sư tôn, con quyết định rồi. Bước tiếp theo con sẽ đến Trung Châu. Trung Châu là nơi nằm trong đại lục Trung Nguyên mạnh nhất trong các châu. Nơi đó cao thủ như mây nhưng cũng đầy rẫy nguy hiểm. Nếu con muốn đi thì phải chuẩn bị thật kỹ càng. Sư tôn, chẳng lẽ người có sắp xếp gì sao? Thế lực ở Trung Châu tuy nhiều, nhưng mạnh nhất trong số đó vẫn là tứ đại gia tộc và lục đại môn phái. Tứ đại gia tộc lục đại môn phái. Đúng vậy, tứ đại gia tộc gồm có Mạnh gia, Cơ gia, Mộ Dung gia, Hạ Hầu gia. Lục đại môn phái gồm có, ngoài U Minh, Điện gia thì còn có Tử Tiêu, các Bạch Vũ, Sơn Trang, Âm Ti Tông và Trường Xuân Hội. Muốn đối phó với U Minh Điện, phải lôi kéo 4 thế lực còn lại liên kết với nhau mới có cơ hội thắng. Mạnh gia. Nếu con không đoán sai sư tôn, người chắc là đệ tử đến từ Mạnh gia nhỉ? Ta là con vợ lẽ của Mạnh gia. Nhiều năm trước vì cha ta ép gả, nên ta đã tức giận bỏ nhà ra đi, rồi đến Đông Châu. Đã bao nhiêu năm trôi qua, cũng đến lúc phải trở về rồi. Sư tôn, ý của người là muốn con theo người về nhà ngoại sao? Con nghĩ gì vậy? Đừng tưởng con đã làm chuyện đó với ta mà có thể làm con rể Mạnh gia. Không phải, sư tôn đệ tử không dám trèo cao. Thật là đồ nhát gan. Sư tôn, rốt cuộc ý của người là sao? Lo mà tu luyện đi. Đợi khi con đột phá đến động hư cảnh thì cùng ta về nhà đến cầu hôn ta. Cầu hôn? Sư tôn Sùy Vi Vi đợi anh với.